chị đã đến với buổi thi thoại thứ hai của câu lạc bộ Nghề làm cha mẹ do cha mẹ Group tổ chức. Tiếp nối chủ đề về du học trong buổi chia sẻ tổ chức của chị Trần Minh Thu. Thì ngày hôm nay chúng tôi rất vui mừng để chào đón một vị khách mời, một diễn giả rất đặc biệt, đó là bạn Minh Thu, cựu sinh viên của trường của anh và tân sinh viên của trường vào Hà Nội. Bạn Minh Thu đến với buổi chia sẻ của chúng ta ngày hôm nay sẽ chia sẻ với quý vị phụ huynh và các bạn học sinh những kinh nghiệm về du học Mỹ, những kinh nghiệm luyện thi THCS, những cách viết những bài luận xuất sắc nhất. Và đồng hành với bạn Minh Thu ngày hôm nay, chúng ta có một vị khách mời quý vị không kém là bạn Xuân Mai. Bạn Xuân Mai là học sinh lớp 8 của trường Trung học phổ chuyên Trần Đại Nghĩa, và bạn Xuân Mai có một thành tích vô cùng ấn tượng, đó là điểm SAT 2260 trên 2400 ạ. Xin mọi người dùng một tràng tay cho hai vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Và hôm nay là một buổi mà các diễn giả chúng ta đều là team. Tôi xin nhường lại diễn đàn này cho các bạn. Okay, hi everyone. So my name is Phạm Trần Minh Thu. Most people who know me call me Minty. So and throughout the course of this presentation, feel free to call me Thu, Minh Thu, Minty, anything. This is meant to be really informal. So yeah. Sorry, just before we get started, how many of you in this room actually speak English or feel comfortable with me speaking without a translation? How many of you have a basic understanding of English? So, okay. Right, so I tend to speak pretty quickly. So if at any point I'm like rushing, just put your hand on your like slow down. All right. Yeah. So before we get into all of this, just a quick background about me. So. Okay, so yeah, obviously my name is Phạm Trần Minh Thu, and I grew up for the first 8 years of my life here in Saigon. I went to ABC International School. Tên của chị là Phạm Trần Minh Thu và chị đã lớn lên ở Sài Gòn trong vòng 8 năm ở trường, và trong thời gian đó chị đi học trường ABC, quốc tế ABC. Alright, and then at 8 years old, I moved over to England, so I started going to boarding school. Và năm 8 tuổi thì chị đã chuyển sang đi học ở Anh và học ở một trường nội trú ở Anh. And then, so I spent 8 years in England. I went to 2 different schools. I was the youngest boarder for a really long time. I was the only Vietnamese student for the entirety of the time I was there. Và chị đã đi học ở Anh trong vòng 8 năm ở 2 trường nội trú khác nhau, và trong suốt thời gian đó thì chị là học sinh Việt Nam duy nhất ở tất cả các trường. Yeah, and then finally in August 2014, I moved over to America. So now I live in California, in a little town near Santa Barbara called Carpinteria. Bây giờ vào tháng 8 năm 2014 thì chị đã chuyển sang học ở Mỹ, và bây giờ chị học ở gần California ở một cái thành phố nhỏ tên là Carpinteria. Okay, so and a little under 2 weeks ago, I was accepted to Brown University, which is an Ivy League school in Providence, in Rhode Island. Và khoảng gần 2 tuần trước thì chị đã nhận được tin vui là đã được trúng tuyển vào trường Ivy Brown và nằm ở Providence. Okay, so that's enough about me. So on to more interesting things. So I'm here today to talk to you about what a lot of people consider a pretty daunting, pretty terrifying idea, which is the college process. Và hôm nay thì chị Minh Thu sẽ đến với chúng ta để nói về một cái quá trình mà được nhiều người cho rằng rất là đáng sợ và rất là kinh khủng. Đó là quá trình và nộp đơn xin vào trường đại học ở Mỹ. But as it says right there, it really is not as bad as it's made out to be. Nhưng mà như chúng ta thấy trên đây, đó là cái quá trình này nó thật sự không quá khó khăn và đáng sợ như mọi người nghĩ.
So I want to preface this talk by really emphasizing that this process of choosing a school, of applying, is not meant to be stressful. Để mở đầu cái buổi nói này thì chị Thu muốn nhấn mạnh rằng cái quá trình mà chọn trường và nộp đơn này nó không phải là một quá trình căng thẳng. So there's a common misconception that you have to do nothing but study. You have to set your standards super high, go to your dream school, and then if that doesn't happen, your life is over. Thì có nhiều người nghĩ rằng trong cái quá trình này thì chúng ta chỉ có học và có những cái tiêu chuẩn cực kỳ cao và phải cố gắng để đạt được nó, và nếu không được thì như thế là hết. So that obviously is not true. So I'm here to tell you that it is not worth it. The college is not worth the stress. It's not worth the misery. There are many schools out there, not just the 8 prized Ivy League schools that will give you a good education. It is not the end of the world if you don't get into your dream school. Và chị Thu ở đây để nhắc lại rằng có rất là nhiều trường đại học tốt ở Mỹ, và không phải chỉ có những 8 trường Ivy danh giá mới là những trường đại học tốt, mà là có rất nhiều trường khác mà mọi người có thể apply vào, và cái quá trình đó không khó khăn như mọi người thường nghĩ. So I'm speaking more specifically to parents right now. I'm saying stop putting pressure on your children. Stop putting pressure on them to get straight A's, to get a 2400 on the SAT, to make the best tennis team, to go to all these extra classes. It is not worth it. Let them live. I mean, what I have to say is that, and I learned this the hard way, I put way too much academic pressure on myself. The teenage years are a time for you to grow. They're a time for you to discover new things. They're a time for you to meet new people and to enjoy life. They are about so much more than just preparation for university. Và chị muốn nhấn lại rằng là để vào những trường đại học tốt thì không nhất thiết là phải đặt rất nhiều áp lực lên bản thân mình để mà có được 2400 SAT, hoặc là điểm A tuyệt đối tất cả mọi thứ, hoặc là đi học thật là nhiều lớp học thêm và tham gia câu lạc bộ này câu lạc bộ kia, mà là chúng ta nên chậm lại và gọi là tận hưởng khoảng thời gian này, bởi vì khoảng thời gian đi học thì không phải là chỉ về việc chuẩn bị cho đại học, mà là còn về việc tận hưởng và sống một cuộc sống trọn vẹn trong cái khoảng thời gian đó. Alright, so we're actually gonna move on to talking about the college process itself. So before I begin, so I'm gonna talk about 2 different parts of the college process. The first is the college search. So, by the way, and also college and university are the same thing. They're used interchangeably, so I might use university at one point or college. Just know that they mean the same thing. Và sau phần mở đầu này thì chúng ta sẽ bắt đầu về chính cái quá trình mà nộp đơn vào trường đại học, và sẽ có 2 phần chính mà chị Minh Thu sẽ nói trong buổi hôm nay. Đầu tiên sẽ là phần tìm kiếm trường đại học, và chị cũng muốn lưu ý nhỏ đó là khi mà chị dùng college và university thì nghĩa nó như nhau chứ không có khác nhau. And the second thing I'm going to talk about is the application process itself. So that means SATs, that means the college essay, teacher recommendations, etc. And then after those 2, we'll have a little Q&A. Và sau cái phần chọn trường đại học sẽ là một phần giới thiệu về cái quá trình nộp đơn, bao gồm những cái bài viết luận application và điểm SAT và tất cả mọi thứ, và sau đó sẽ có một phần câu hỏi và giải đáp rất nhỏ. So if I could ask you to keep your questions till the very end, unless you have a clarifying question, which means if you want me to repeat something, just put your hand up and say that again, or if you want me to talk further about something, then also put your hand up and say, can you talk a little bit more about this? Khi mà mọi người có câu hỏi thì sẽ để đến phần sau, khi mà phần giải đáp thắc mắc và trả lời thì mới hỏi. Còn trong suốt bài nói chuyện của chị Thu thì khi mà cần chị nói chậm lại hoặc là nói giải thích rõ hơn về một vấn đề thì mọi người hãy giơ tay, còn câu hỏi thì để sau. Alright, so part 1 of this presentation is the college search. So what you guys are probably thinking when you see this is rankings. So you're thinking, number 1 Harvard, number 2 Stanford, etc. So rankings are an important part of choosing a college, but I mean, I'm here to tell you to look beyond the rankings, to look more than just where a school stands.
Và mở đầu là chúng ta sẽ vào phần chọn trường đại học. Thì khi nghe đến từ chọn trường đại học thì đa số mọi người sẽ quan trọng nhất là vấn đề xếp hạng của các trường. Ví dụ như là thứ nhất là Harvard và thứ nhì là Yale và như thế. Nhưng mà hôm nay thì chị Minh Thu muốn nhấn mạnh lại là khi mà tìm trường thì cần phải nhìn nhận vào nhiều khía cạnh khác nhau và sâu hơn là ngoài những cái xếp hạng ra. Having said that though, if you want to look at rankings, the website US News has very reliable rankings, as does the website Forbes, that is Forbes. Mặc dù như thế thì tất nhiên là xếp hạng cũng rất là quan trọng, và để có được những cái đánh giá uy tín thì các bạn nên vào những trang web như là US News hoặc là Forbes, Forbes. Alright, so in choosing a college, it's important to know the different types of universities there are. So there are two main types of universities. The first is research universities, and the second is liberal arts colleges. Đầu tiên thì chúng ta cần phải hiểu rõ các loại trường đại học khác nhau, và ở Mỹ thì có hai loại chính. Đó là đầu tiên là những trường đại học mà có khoa chuyên nghiên cứu, và thứ hai là những trường đại học đại cương. Right, so first, I'm going to talk a little bit about research universities. So these are the most common type of universities. They're usually medium to large in size, so the student population could be anywhere between 5,000 students to anywhere to 100,000. Đầu tiên là chị Thu sẽ nói về những trường đại học mà có khoa nghiên cứu. Thì đây là những trường đại học rất là phổ biến, và thường số lượng học sinh của nó là sẽ từ vừa đến rất là nhiều, khoảng từ 5.000 học sinh, và nhiều nhất thì cũng có thể lên tới cả 100.000 học sinh. And some of the most well-known research universities are obviously the 8 Ivy League schools. So those are Harvard, Princeton, Yale, Cornell, Dartmouth, Brown. Oh my gosh, thank you. Cornell, Dartmouth, Brown, Columbia, UPenn. Và tất nhiên một trong những trường đại học mà có khoa nghiên cứu nổi tiếng nhất Mỹ đó là 8 trường Ivy League, bao gồm Harvard, Princeton, Yale, UPenn, Brown, Dartmouth, Cornell, and yeah. Alright. But again, I'm gonna say this again, but plenty of other good schools exist other than the Ivy Leagues. Nhưng mà chị Thu muốn nhấn mạnh là ngoài những trường Ivy này ra thì cũng còn rất là nhiều trường đại học tốt, và không nhất thiết phải vào những trường Ivy như thế này thì mới gọi là đại học tốt. So the 8 Ivy Leagues, along with a lot of other universities in the US, are what's called a private university. And so other examples are MIT, Stanford, Caltech, Johns Hopkins, Tufts, the list goes on. Và tất cả những trường Ivy League này cùng với một số trường đại học khác của Mỹ như là MIT, Caltech, Stanford hoặc là Johns Hopkins thì đều là những trường đại học tư. There's also another type of research universities, which are public universities. Tất nhiên là ngoài những trường này ra thì có một loại trường đại học có khoa nghiên cứu nữa, đó là trường đại học công. These tend to be much bigger. So you might be familiar with the University of California, so the UC schools, as it says here. Most of them are very big. Like UCLA, I think, has 30,000 students, and I think the University of Arizona has like 100,000 students. Thường thì những trường đại học này sẽ có rất là đông học sinh hơn so với những trường đại học tư. Ví dụ như là những trường đại học của California thì có đến 100.000 và hàng chục ngàn học sinh ở đó. So I touched a little bit on the UC schools, so I'll talk a little bit more about them. So the UC schools, which are otherwise known as the University of California, are a system of 10 schools, all located in California. You might have heard of UC Berkeley, you might have heard of UCLA, UC San Diego. Và bây giờ chị Thu sẽ nói thêm về những trường đại học UC, hay còn gọi là những trường đại học của California. Đây là một hệ thống gồm 10 trường đại học khác nhau đều nằm ở trong California. Và nổi tiếng nhất trong đó là những trường UC Berkeley, UCLA và UC San Diego. Other public universities include the University of Colorado, there are a couple. University of Texas, the most common being the University of Texas at Austin, the University of Massachusetts, they have a couple, they have one in Amherst, one in Boston.
Và một số trường công nổi tiếng nữa đó là trường đại học UC của Colorado, trường đại học Massachusetts hoặc là trường đại học Texas. Alright, so moving on to the second type of university, these types are often overlooked, but many of them offer a very good education, and these are called liberal arts colleges. Và tiếp theo vào là trường đại học thứ hai của Mỹ. Đây là một số những cái trường mà nhiều người sẽ bỏ lơ, tuy nhiên chúng đều là những trường rất là tốt, và đó được gọi là trường đại học đại cương hoặc là trường đại học của những môn khai phóng liberal arts. So the main difference between research universities and liberal arts colleges is that liberal arts colleges are almost always much smaller, so they can be anywhere between 1,000 students to about 4,000 students. You'll rarely find a liberal arts college with more than 4,000 students. Sự khác biệt lớn nhất giữa trường đại học mà có chuyên ngành nghiên cứu với lại trường đại học đại cương đó là cái kích cỡ của trường. Bởi vì thường thì những trường đại học đại cương thì chỉ có từ 1.000 đến 4.000 học sinh thôi, và rất hiếm khi trên 4.000 học sinh. Some famous examples include Williams College, Amherst College, Middlebury, Bowdoin, and a set of 5 colleges called the Claremont Colleges, which are 5 different colleges all located in California within 1 mile of each other. You might have heard of Pomona or Claremont McKenna. Một số trường đại học nổi tiếng thuộc nhóm này bao gồm trường đại học Williams, Bowdoin, Amherst và một nhóm 5 trường đại học nằm ở California và khoảng cách giữa chúng khoảng 1 mile, và chúng đều rất là nổi tiếng. Alright, so just very quickly, the main differences between research universities and liberal arts colleges. So I've already mentioned the size, so liberal arts colleges are much smaller, and with a smaller student population, the student body will more likely be more tight-knit. Và sự khác biệt lớn nhất như chị Minh Thu đã nói giữa những trường đại học có chuyên ngành nghiên cứu và trường đại học đại cương đó là cái số lượng học sinh nó nhỏ hơn, và vì số lượng nhỏ hơn này nên là sự đoàn kết giữa các học sinh trong trường thường nó sẽ rất là lớn hơn. And this also means smaller classes. So at a lot of liberal arts schools, there will only be between 10 to 15 students per class, and that means more participation. That means more engagement with the professors. Và điều này cũng đồng thời có nghĩa rằng là ở những trường đại học đại cương thì số lượng học sinh trong mỗi lớp sẽ nhỏ hơn rất là nhiều, chỉ từ khoảng 10 đến 15 học sinh vào một lớp, và với số lượng nhỏ như thế thì mỗi học sinh sẽ có nhiều cơ hội hơn để mà tiếp cận với giáo viên và trao đổi và tham gia vào các bài học đoàn đây. And the other main difference, before we move on, between research universities and liberal arts colleges is their curriculum. So, liberal arts colleges like to emphasize a very broad education. Và một cái khác biệt lớn nữa giữa những cái trường đại học nghiên cứu và trường đại học đại cương đó là cái thời khóa biểu và những cái môn học của trong một năm học. Bởi vì ở trong những trường đại học đại cương thì cái nội dung học và chương trình học nó sẽ rất là rộng hơn so với trường đại học nghiên cứu. Alright, so once you determine what type of university you would like, and it's not necessary to be to one side or the other. I know I applied to both research universities and liberal arts colleges because I liked things about both. Và đầu tiên là bạn nên quyết định xem mình phù hợp hơn cho loại trường đại học nào. Tuy nhiên cũng rất là nhiều bạn chọn nộp đơn vào cả hai loại trường đại học và xem coi như mình cuối cùng thì mình sẽ phù hợp hơn với cái nào. Right. So after that, another important thing to consider when choosing a college is the college's curriculum. Và tất nhiên một vấn đề rất là quan trọng nữa trong việc chọn trường đại học đó là chương trình học của trường đó. So a lot of universities across America will have what's called a core curriculum. Và đầu tiên là rất là nhiều trường đại học ở Mỹ sẽ có một cái chương trình được chia ra một cái gọi là a core curriculum, hay là những cái môn cốt lõi cơ bản mà mọi người cần phải biết. So a lot of schools will say you will have to study 2 history courses, you'll have to study 2 math courses, you'll have to take calculus, etc. Ví dụ như là rất là nhiều trường sẽ nói rằng trong thời gian bạn học thì bạn bắt buộc phải học ít nhất là 2 khóa lịch sử hoặc là 2 khóa về toán gì đó. On the other hand, some schools in the nation, namely Brown, offer what's called an open curriculum, which means there are next to no requirements, so you have the flexibility to design your own education.
Bên cạnh đó thì cũng có một số trường đại học, ví dụ như trường Brown chẳng hạn, thì có một chương trình mở hơn và không có bắt buộc học sinh phải học những môn nào cả, và mọi người có thể tự chọn những cái môn mà mình thích để học trong quá trình đại học. So this is an important factor when choosing a college. Would you like more structure? Would you like to be able to study a lot of different disciplines, and you should choose a core curriculum? Whereas if you want to completely be thrust out and just choose whatever you want, then you should choose the open curriculum. Và đây là một vấn đề quan trọng trong việc chọn trường đại học, đó là bạn phải biết rằng mình là phụ mẫu người thích học rất là nhiều môn và những môn cốt lõi và đại cương hơn, hay là thích chỉ chọn những môn mà mình cảm thấy mình phù hợp nhất và học và tập trung vào những môn đó. Another thing to do with the curriculum that's important is the major speciality, which means some schools have better programs in different disciplines than others. For example, say you're really into international relations, Tufts University or Georgetown University have very good international relations programs. Or if you're a pre-med student, you want to do medicine, Johns Hopkins is very famous for its medical school. Or if you want to do STEM-related subjects, so that's maths or science, then things like MIT and Caltech will be very good choices. Và một điều quan trọng nữa cần lưu ý khi mà chọn trường đại học, đó là những cái chuyên ngành. Thì tất nhiên là những trường đại học khác nhau sẽ chuyên hơn và tốt hơn về một số chuyên ngành nhất định. Ví dụ như trường đại học Tufts thì sẽ chuyên về những vấn đề quan hệ quốc tế, hoặc là trường đại học Johns Hopkins thì rất là nổi tiếng là một trường đại học y, hoặc là những bạn mà muốn học những môn khoa học tự nhiên thì nên chọn những trường như là MIT. So after you think about the curriculum, I'm going to skip over class sizes because we already talked about that. But after you think about the course of study at particular schools, and another important thing to consider is location. Sau khi chúng ta đã cân nhắc đầy đủ những cái chương trình học của mỗi trường đại học thì một yếu tố quan trọng nữa trong việc chọn trường đó là cái địa điểm của trường đó. So think about whether you'd like to go to school in a really big city like New York or LA or Boston, or would you rather, go to a suburban school in a small town, or would you rather go somewhere rural with lots of trees, forests? Chúng ta nên nghĩ về việc chúng ta thích hợp hơn với việc học ở một trường đại học ở những thành phố lớn như là LA hoặc là New York, hay là ở những trường ngoại ô và những thành phố nhỏ, hoặc là có thể là ở những vùng ngoại ô hoặc những vùng quê hoàn toàn với rất là nhiều cây xanh và cảnh nhiên. So on the left here, as you probably figured out with the Statue of Liberty, that's New York City, so home to very prominent schools like Columbia, like NYU, and then to the right is that's Ithaca actually, which is in New York State, which is home to where Cornell is. Và bên trái đây là hình của hai thành phố, đầu tiên là New York với bức tượng nữ hoàng tự do rất là nổi tiếng. Đây là ở New York thì có những trường đại học, ví dụ như trường đại học Columbia hoặc là trường đại học NYU. Còn ở bên phải đó là bức hình của Ithaca ở trong New York State, thì ở nơi đây là nơi của trường đại học Cornell. Another thing to consider in terms of location is whether you'd like to go to school on the West Coast or on the East Coast. Và một điều quan trọng nữa trong việc chọn cái địa điểm của trường đó là chúng ta có thích học trên bờ đông của nước Mỹ hơn hay là bờ Tây hơn. The culture on each coast is very different. So the East Coast is known to be very fast-paced, very intense, whereas the West Coast is known to be more laid back. So that's something to keep in mind. Cái văn hóa và nếp sống của những người ở bờ đông và bờ Tây rất là khác nhau. Ví dụ như là bờ đông thì thường cái nhịp sống nó sẽ nhanh hơn và mọi người tất bật trong công việc của mình. Trong khi đó thì ở bờ Tây thì nhịp sống nó chậm rãi, từ tốn hơn. So after you look at location, something I find very important in choosing a college is the college's student body. Sau khi chúng ta cân nhắc về địa điểm thì một yếu tố quan trọng hơn nữa đó là những cái đặc điểm về những cái sinh viên học ở trường đại học. So some schools will have what would be called a collaborative environment. So that means there's not much competition, everyone is cooperative, and it's pretty low pressure. Một số trường đại học thì sẽ có một cái môi trường giữa các sinh viên mà nó cởi mở hơn và ít áp lực hơn, và mọi người sẽ có thể thoải mái làm việc với nhau hơn và không có sự cạnh tranh cao bằng.
Whereas some other schools are known to be more competitive. Trong khi đó một số trường khác thì rất là cạnh tranh giữa các học sinh. And also, something that is also important is whether you want a diverse environment. So whether you want a lot of international students, or so think about whether you're considering a diverse environment when you're looking at a school. Và sau đó chúng ta nên biết là chúng ta thích học ở một môi trường có sự đa dạng cao, ví dụ như là nhiều sinh viên đến từ nhiều nước trên khắp thế giới, hoặc là một môi trường có sự đa dạng không cao. And lastly, a factor that's often overlooked is the general political beliefs of the school. So, would you like to go to a school that is more liberal, that's more to the left? So, most of the Ivies will be relatively liberal, and a lot of liberal arts colleges will be very liberal, versus would you rather go to a more conservative school that's more right-wing? So, schools with religious affiliations are more likely to be more conservative. Một điều quan trọng nữa trong việc cân nhắc về cái đặc điểm của những sinh viên ở trường đại học đó là quan điểm chính trị của họ. Khi mà chúng ta có thích vào những trường mà có quan điểm chính trị nghiêng về bên trái hơn, đó là thoáng hơn, ví dụ như là những trường Ivy League thì sẽ có quan điểm chính trị như thế, hoặc là những trường có quan điểm chính trị cổ hủ hơn, và thường là những trường mà có theo nghiêng về một tôn giáo nào đó thì sẽ có quan điểm chính trị giữa các học sinh nó cổ hủ hơn. So yet another factor to consider in the college search process is the cost of the school or the financial aid. Và tất nhiên một yếu tố quan trọng nữa trong việc chọn trường đó là cái giá học phí của cái trường đó và cái khoản hỗ trợ tài chính mà trường cho. So it's worth mentioning that in general, public universities will cost less than private universities. Nhìn chung thì tất cả những trường đại học công đều sẽ có học phí rẻ hơn những trường đại học tư. And another thing, which I only found out recently actually, is that if you're an international applicant and you would like to apply early, I'll talk more about applying early later on in the presentation, but if you would like to apply early, you cannot apply for financial aid. Và một điều quan trọng nữa là cho tất cả những học sinh quốc tế thì nếu như mà chúng ta muốn nộp hồ sơ cho quyết định sớm thì lát nữa chị Minh Thu sẽ định nghĩa và nói thêm về việc nộp quyết định sớm này là gì. Thì những người mà nộp quyết định sớm thì không thể nào xin được hỗ trợ tài chính của trường. A lot of schools now have what's called a need blind admissions process, which means they do not look at finance when considering an application. Unfortunately, this is only for US citizens. So if you have US citizenship, you benefit from this. But if you're an international applicant, unfortunately, you cannot benefit from need blind admissions. Có một cái yếu tố quan trọng nữa đó là có một số trường sẽ có quá trình xét hỗ trợ tài chính gọi là need blind, nghĩa là họ sẽ không có nhìn vào cái điều kiện tài chính của gia đình để mà cho học bổng. Tuy nhiên thì một cái điều đáng buồn đó là cái quá trình này chỉ có áp dụng cho những học sinh là công dân của nước Mỹ, còn tất cả những học sinh quốc tế thì đều không được apply theo quá trình. And lastly, a lot of schools offer what's called a merit scholarship. So if they see that you are intelligent, that if you've done well in school, they're likely to offer you a scholarship. A lot of schools like the University of Southern California does this, the University of California does this, Claremont McKenna, a lot of schools do this, so this is something worth looking into. Và một điều nữa là một số trường đại học sẽ cho học bổng dựa trên năng lực học của học sinh, dành cho những học sinh mà có những điểm số tốt trên trường hoặc là thiên về mặt học tập, có điểm rất là giỏi, thì một số trường như là trường đại học của California sẽ có chương trình này và rất là nhiều trường khác. Alright, so all of these are some of the most important factors for choosing the school. So now I'm going to talk about how you can find out these factors. Và đây là những yếu tố quan trọng nhất trong việc cân nhắc chọn trường đại học ở Mỹ. Bây giờ thì chị Minh Thu sẽ nói về việc là làm sao để chúng ta có được những thông tin đáng tin cậy về những cái yếu tố này. So the most important one I think for me is online research. Và một trong những cách quan trọng nhất đối với chị Minh Thu đó là chúng ta phải làm những cái tìm hiểu về các trường qua những trang mạng. So first, of course, the most important and reliable resource is the school website. Đầu tiên, cái nguồn trung thực nhất đó là cái trang mạng chính của cái trường mà chúng ta đang cần tìm hiểu.
So go on their admissions website, have a look at their admissions statistics, go on their student life, have a look at what organizations, what clubs are available, go on housing and have a look at what type of housing they offer, go on their academics to see what sort of programs of study they offer. Ở những cái trang mạng chính thức của những cái trường này thì chúng ta có thể thấy được rất là nhiều thông tin, ví dụ như là về quá trình tuyển sinh, tỷ lệ chọn học sinh của họ là bao nhiêu, hoặc là cái cuộc sống học sinh của họ, họ có những cái clubs và những cái hoạt động như thế nào, hoặc là về việc học tập thì họ có những cái khóa học nào, và chúng ta cũng có thể xem thêm về việc họ có cho chúng ta những cái hỗ trợ về việc tìm nơi để ở không. And the second important thing when you do your online research is to read reviews. So the most useful for me were student reviews. So the students who go to the school, they go online and they write about their school. Và một cái điều quan trọng nữa mà chúng ta cần phải tìm hiểu khi mà tìm hiểu về trường trên mạng, đó là phải đọc những cái bình luận của mọi người về cái trường đó. Thường thì những cái bình luận của những học sinh mà đã trực tiếp học ở cái trường này sẽ đáng tin cậy nhất, là những học sinh đã thật sự trải nghiệm qua môi trường đó. And websites like Niche, so it's written up there, and Unigo and College Data all offer some very good reviews. And they offer student polls and things like that too. Một số website mà có những cái thông tin rất là đáng tin cậy và đầy đủ, đó là Niche, Unigo và College Data đều đã được biết ở trên đây. Và những cái website này thì đều có những bình luận của những cái học sinh đã học ở trong trường, cũng như những cái ý kiến survey về. So moving on, the last thing I'm going to talk about in terms of this part is the idea of college trips. So if you're fortunate enough to be able to fly over to America and visit colleges, I'm going to talk about some important things that you should do while you're there. Cuối cùng thì chị Minh Thu sẽ nói về một vấn đề quan trọng không kém khi mà chọn trường, đó là đi thăm những cái trường đó. Và nếu như bạn có khả năng mà có thể bay qua Mỹ để mà thăm những cái trường trước khi có quyết định cuối cùng, thì đây sẽ là một số việc mà bạn rất là nên làm khi trong cái chuyến thăm đó. So when you sign up for a college visit, there are usually two components. The first is a campus tour. So a student will usually take you around campus. And the second thing is an information session where an admissions representative talks to you about the school. Và thường thì những cái chuyến thăm trường đại học này sẽ chia làm hai phần chính và quan trọng không kém. Đó là đầu tiên là cái tour của cái khuôn viên trường, và sau đó sẽ là một cái buổi mà một đại diện của trường sẽ nói cho bạn thêm thông tin về cái trường đó. So some tips. First, when you do your campus tour, obviously take some pictures. You want when this will be very useful when you apply to the college. You want to have a feel of what the college is like. Và đây là một số lời khuyên cho campus tour, thì chúng ta rất là nên chụp hình lại cái ngôi trường đó để chúng ta có thể sau này trở ra coi lại rằng mình thấy cái ngôi trường của trường đó có phù hợp hay không. The second thing, I would stress that this is very important, is ask questions. So during the campus tour, ask questions to your tour guide. Ask anything. Nothing is too weird for them. Also ask questions to the admissions representative during their talk. Và điều quan trọng không kém đó là chúng ta cần phải hỏi câu hỏi càng nhiều càng tốt, và không có câu hỏi gì là quá lạ đối với những cái học sinh ở đó. Chúng ta cần phải hỏi người mà dẫn chúng ta đi tour, và tất nhiên là hỏi đại diện của trường khi mà họ đang nói chuyện với chúng ta cho thông tin. And another very, very important thing is during your tour and during your information session, take notes. Và rất quan trọng là trong suốt quá trình này chúng ta phải luôn luôn có giấy và bút để ghi chú. You want to remember specific details about the college, and when it comes to writing your application essays, a lot of the time colleges will ask you, why do you want to apply to our college? And it's very useful to take your notes from when you visited to help you. Bởi vì sau đó khi mà chúng ta làm cái quá trình làm nộp hồ sơ cho các trường, thì thường tất cả những trường đều sẽ có câu hỏi là tại sao bạn muốn nộp hồ sơ vào trường của chúng tôi. Thì khi chúng ta thực hiện phần này thì một điều quan trọng đó là chúng ta phải có những cái notes, những cái ghi chú từ chuyến tham quan trường của chúng ta để mà chúng ta có thể ghi vào trong đó. And another thing, this may seem kind of embarrassing, kind of weird, but it is not. Trust me. If you're on campus during a time when
other students are there, you should talk to the students. You can go up to them, ask them anything about their college. One of the most reliable sources about a college are the students themselves. Và một điều rất là quan trọng mà nhiều người thường bỏ qua bởi vì ngại, đó là chúng ta phải nói chuyện với những học sinh đang học ở trường. Khi mà vào những giờ ăn hoặc giờ chơi hoặc bất cứ khi nào mà tham quan trường mà chúng ta gặp được những học sinh thì cứ đến nói bắt chuyện với họ và hỏi những câu hỏi về trường. Bởi vì chính những người học sinh đang học tập ở đó là nguồn thông tin đáng tin cậy nhất. And another thing, if you have the chance, you should eat in the dining hall. I think food is actually a very important part of the college experience. Và cuối cùng là nếu như có cơ hội thì chúng ta nên thử ngồi vào bàn ăn của cái trường đó, bởi vì thật sự là việc ăn uống và ẩm thực là một yếu tố rất là quan trọng trong cuộc sống học ở đại học. And lastly, this is something I found very useful, is after your tour, you should go to the admissions office and ask for the email of the representative of your area. So admissions counselors will read applications, and each counselor will be assigned a specific area. So usually Vietnam will have one specific counselor will read all the applications from Vietnam. So you should find out the email of that representative. Và cuối cùng là chúng ta nên xin email của người đại diện của trường mà chịu trách nhiệm về cái khu vực mà chúng ta đang sinh sống. Bởi vì ví dụ như là những học sinh từ Việt Nam thì thường đơn của những học sinh đó sẽ được đọc bởi chỉ một người thôi, và người đó sẽ chịu trách nhiệm đọc hết tất cả những học sinh từ Việt Nam. Bởi vậy chúng ta nên xin email của cái người đó. And it's useful to shoot them an email, quickly saying, I visited, I enjoyed it, and here are some other questions I would like to ask you. A lot of colleges really want you to know that if you get into their college, you will go there. So demonstrated interest is very important, and this is a step towards it. Và chúng ta nên gửi một cái email cho những cái người đại diện trường này để mà nói rằng tôi đã viếng thăm trường của bạn và tôi cảm thấy rất là hứng thú, hoặc là tôi có những câu hỏi này nọ. Vì rất là nhiều trường đại người khi mà nhìn học sinh để tuyển học sinh vào trường đại học thì họ rất là quan tâm rằng một khi tuyển rồi thì cái học sinh đó có thật sự hứng thú và muốn vào trường đại học đó hay không. Alright, so the very last thing I want to talk about before we move on to the application process is this idea. Don't apply to too many colleges. Và điều cuối cùng và cũng rất quan trọng đó là đừng nộp đơn vào quá nhiều trường đại học. I would say a good number to go for is between 8 to 10 schools. Khoảng từ 8 đến 10 trường là con số vừa đủ. And it's good to have a couple of reaches. This means schools that would be very hard to get into, for example, Stanford, Harvard, and then to have a couple that you think are within your reach, and then a couple of safeties, so schools that would be easier to get into. I think a good idea would be to have at least 2 or 3 of these. Chúng ta nên chọn trong số 8 đến 10 trường đó đầy đủ những trường trong 3 loại. Đó là đầu tiên là những trường mà mơ ước, như là Stanford hoặc là những trường Ivy, là những trường mà rất là khó vào và chúng ta mơ ước được đến đó. Và thứ hai đó là những trường trung bình và chúng ta nghĩ rằng nó nằm trong khả năng của chúng ta. Và lựa chọn thứ ba đó là những trường an toàn. The reason why you should limit to applying to about 8 to 10 schools is that you really need to focus and do your best on every single application. And if you apply to too many, you won't be able to do this. And the other thing is, if you apply to too many schools, that makes the process of choosing which school to go to a lot harder. Và lý do quan trọng là đằng sau việc chúng ta không nên nộp đơn vào quá nhiều trường, đó là chúng ta cần phải đầu tư rất là nhiều thời gian cho cái hồ sơ của mỗi trường. Và thứ hai nữa là sau khi chúng ta đã được nhận rồi thì nếu như apply quá nhiều trường thì sẽ rất là khó để chọn một trường mà chúng ta thật sự yêu thích. Alright, so that's it for the college search process. So we're now going to go on and talk about the application process. Và như thế là kết thúc phần về việc chọn trường đại học. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với phần 2, đó là cái quá trình nộp hồ sơ. There are many factors when it comes to the application process. Admissions counselors look for many things. Chúng ta nên biết rằng có rất là nhiều cái yếu tố mà sẽ quan trọng trong việc chúng ta nộp hồ sơ, và những người mà đưa ra quyết định cuối cùng thì họ sẽ nhìn vào tất cả mọi mặt của một sinh viên, của một. So this is called
a holistic process. So they're not just going to look at your grades. They're not just going to look at your SAT scores. They're going to look at you as a whole person. Và đây là một quá trình đánh giá toàn diện, nghĩa là những cái người mà chọn học sinh họ sẽ không chỉ nhìn vào những cái điểm trên trường hoặc là những điểm SAT, mà họ sẽ còn nhìn vào những khía cạnh khác của một người ứng cử viên. So, in almost every university, the most important factor in an admissions decision is, just kidding. Is the academic transcript. Và đối với tất cả những cái trường đại học thì một yếu tố quan trọng trong việc chọn học sinh đó là cái học bạ. So, your academic transcript will be sent to every college you apply to, and it has a summary of all the classes you've taken throughout your 4 years of high school, as well as your grades in these courses. Và học bạ ở trên trường cấp 3 của mỗi ứng cử viên sẽ được gửi trực tiếp đến tất cả những trường đại học. Trong đó sẽ bao gồm danh sách những cái lớp học mà ứng cử viên đã tham gia và cũng như những cái điểm số trên mỗi lớp học đó. So there are a couple of things admissions counselors are looking for when they're reviewing your transcript. The first, importantly, is your performance. So they want to see that you're doing well at school, so they want to see A's. Khi nhìn vào học bạ thì đa số những người khi nhìn vào học bạ thì mọi người sẽ nhìn kỹ vào cái điểm số trên lớp và họ muốn thấy những cái điểm tốt, ví dụ như là điểm A. However, this is not the only thing they look at in a transcript. They will also look at your course load. So they'll look at what classes you're taking, and they'll look at how rigorous these courses are. Nhưng mà đây không phải là cái yếu tố duy nhất, họ còn nhìn vào những độ khó của các lớp học mà chúng ta đã tham gia. So don't just take classes that will give you an easy A. They want to see that you challenge yourself. Nên là chúng ta không nên chỉ học những cái lớp mà chúng ta cho rằng dễ đối với bản thân chúng ta để có được điểm cao, điểm A, mà chúng ta nên có thách thức bản thân hơn với những lớp học có độ khó cao. However, challenge yourself within reason. Don't take 10 APs. Don't load up on APs or advanced courses or IB courses if you're going to do badly on them. Nhưng mà tất nhiên thì chúng ta cũng phải thách thức bản thân trong một giới hạn nhất định. Đừng có học mà rất nhiều 10 lớp chuyên hoặc lớp APs để rồi mà mỗi lớp chúng ta không học và có kết quả cao. And two other things admissions counselors are looking for. Firstly is they want to see a wide range of courses. So they want to see that you haven't just studied science for 4 years. They want to see that you've done English and maths and science and history, etc. Và họ còn nhìn vào cái sự đa dạng của các lớp học của những ứng cử viên. Họ không muốn thấy là một người chỉ chăm học vào một môn như là môn khoa học, mà còn có những cái lớp học khác, ví dụ như là sử hoặc là những môn âm nhạc, những môn năng khiếu chẳng hạn. And the last thing is admissions counselors like to see continuation. So they like to see that if you start a language, you continue that language throughout the entirety of your career. Or if you do maths, you don't just drop maths after, say, your junior year. So it's highly recommended that you do maths your entire way through your career, as well as English and as well as a language. Và điều quan trọng nữa là chúng ta phải có một cái sự liên tiếp trong những cái khóa học mà chúng ta đã đăng ký tham gia, chứ không phải là chỉ học xong rồi bỏ nửa chừng. Một lời khuyên đó là chúng ta nên học một môn toán, một môn ngoại ngữ và môn tiếng Anh trong suốt quá trình 4 năm cấp 3. So I actually forgot to talk about something that wasn't in my notes, but I'm going to go back and talk about the ways you can apply and also the possible outcomes. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nói về những cái cách để chúng ta có thể nộp hồ sơ vào các trường và những cái kết quả có thể xảy ra. So, when you apply to a university, you can apply in 5 different ways. So, the most common is the regular decision. So this is when you submit your application on January the 1st for most schools. Usually some are January the 15th, but within the month of January, and then you hear back from the school at around March or April. Cách nộp đơn thông thường nhất đó là nộp regular decision, nghĩa là chúng ta sẽ nộp đơn vào khoảng tháng 1 và sẽ có kết quả vào khoảng tháng 3 tháng 4. Another common way to submit your application, which a lot of schools offer, is what's called rolling admission. So that means
there's usually an application deadline, so you have to submit your application by a date, but then they will get back to you. They don't give a date that they're going to get back to you. They get back to you as you submit. Và một cái quá trình thông dụng nữa cho các bạn muốn apply vào đại học đó là quá trình rolling, nghĩa là chúng ta có thể submit cái application vào trước một cái thời điểm nào đó, nhưng mà trường đại học sẽ không thông báo rõ với chúng ta là khi nào thì họ sẽ có kết quả rõ ràng, mà là họ sẽ xem cái quá trình apply của mình từ từ theo thời gian. Another common way to apply is early. So there are 3 different ways. The first one is early action. So this means you submit your application within the month of November. Usually, most schools, it's November the 1st. And you hear back from the university around mid-December. And when you hear back, you're not obligated. You don't have to attend that school. You just have that school as an option. Và một cách nữa mà cũng rất phổ biến với các trường đại học đó là quá trình nộp đơn sớm. Thì trong quá trình nộp đơn sớm thì có 3 quá trình khác nhau. Đầu tiên là early action, thì chúng ta có thể nộp đơn từ khoảng tháng 11, thường là các trường sẽ quy định là ngày 1 tháng 11 và sẽ có kết quả vào khoảng tháng 12. Khi mà apply theo cách này thì chúng ta không bắt buộc không bị ràng buộc là phải đi học và chấp nhận học ở trường đó. Another way is restrictive early action. So a lot of schools like Harvard, Yale, Princeton, and Stanford offer this option, and this means this is exactly the same as early action as we've just talked about, but instead you are only allowed to apply to this school. So usually a lot of people apply early action to 3 different schools, but if a school offers restrictive early action, you can only apply to that school. Và một quá trình nữa đó là quá trình nộp đơn sớm nhưng mà có ràng buộc. Thì quá trình này được áp dụng bởi một số trường đại học, ví dụ như là Harvard, Yale, Princeton. Và trong cái quá trình này thì những cái ứng cử viên chỉ có thể nộp đúng một đơn vào một trường đại học đó và không thể nộp thêm đơn quyết định sớm vào trường đại học đâu. The last way to apply early, which is what I did, is called early decision. So, say you've chosen a school and you know that this school is your top choice. So what you would do is you would apply early decisions to this school. So same deadline, November the 1st, within the month of November. You hear back December 15th, but this decision is binding, which means if you hear back and you get into the school, you have to go to the school. You are committed to the school. Một quá trình nữa đó là cũng có mang tính chất ràng buộc, đó là early decision. Và quá trình này đã được áp dụng bởi chị Minh Thu, đó là khi mà chúng ta apply early decision thì vào tháng 11, sau khi chúng ta nộp đơn và chờ đến tháng 12 khi có kết quả, thì nếu như chúng ta được nhận thì bắt buộc phải đi học ở trường này và không có lựa chọn nào khác. So now onto the possible outcomes when you apply. So obviously if you're accepted, you're in. If you're denied, you can't go. And if you're denied early, you cannot reapply for regular. Và đây là những kết quả có thể xảy ra sau khi mà chúng ta đã apply vào các trường đại học. Thì tất nhiên chúng ta có trường hợp là được nhận, và đó là được nhận, và tất nhiên là chúng ta sẽ được đi học ở trường đó. Và ngược lại với được nhận thì chúng ta sẽ không được nhận. Và đó là khi một bạn mà apply quyết định sớm mà không được nhận thì mà không thể apply theo diện thông thường nữa. And what a lot of universities like to do when they admit students early is they like to defer your application. And this means that that's not an acceptance or a denial. That is, they will revisit your application with the regular pool. Một cái kết quả có thể xảy ra nữa khi chúng ta apply quyết định sớm, đó là trường đại học sẽ trì hoãn lại cái hồ sơ của chúng ta. Điều này có nghĩa là trường đại học chưa quyết định chính xác là họ sẽ nhận hoặc là không nhận, mà là họ sẽ chờ cho đến khi quá trình apply thông thường và họ đọc thêm những cái đơn khác, sau đó thì họ mới quyết định cụ thể. And finally, this is to do with the regular application, not early. You can get waitlisted at a school, so you're placed on a list, and depending on how many people enroll in that school, you may get a place. Và một cái kết quả nữa có thể xảy ra khi mà bạn không tham gia vào quá trình apply sớm, đó là bạn sẽ được cho vào danh sách chờ. Và danh sách chờ thì còn tùy thuộc vào có bao nhiêu người đang nằm trong danh sách đó. Và nếu như khả năng tốt nhất thì những người trong danh sách chờ này bạn vẫn có thể được học ở cái trường đại học đó. Alright, so now I'm going to move back to the different factors in a college decision.
So the second thing I'm going to talk about is admissions tests. So this is the SAT, the ACT, SAT subject tests, etc. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại những yếu tố mà trường đại học cân nhắc khi mà tuyển chọn ứng cử viên, và đó là những cái test đầu vào. Thì những cái test thông dụng nhất đó là SAT, ACT và SAT subject test. So there's a common misconception when it comes to SATs. Whenever you hear talk about college, all you hear is SATs. You hear parents making students take their SATs 12 times. You hear that it's the only thing that you should do. But I am here to reiterate that it is one factor in the college decision. It is an important factor, but it is only one factor. Và một cái định kiến sai lầm mà nhiều người có đó là SAT là tất cả mọi thứ khi mà apply vào một trường đại học. Cần phải lấy cái SAT này 10-12 lần cho đến khi có kết quả tốt nhất, và người ta chỉ nhìn chăm chăm vào cái điểm này. Và đây là một định kiến sai, bởi vì như chị Minh Thu đã nói rằng trường đại học quan tâm đến rất nhiều thứ về những cái ứng cử viên chứ không phải là chỉ là điểm SAT. As an example, I have a friend who got an 1800 and she got accepted into Johns Hopkins. And then I had a friend who got a 2370 and she did not get into Columbia. Ví dụ là chị Minh Thu có một người bạn là chị SAT chỉ có 1800 nhưng mà được nhận vào Johns Hopkins, trong khi một người bạn khác thì SAT 2370 và không vào được Columbia. Alright, so on to the tests themselves. So the most common is the SAT. And the SAT is, it's usually, I think it's a 3.5-hour test, and it's split into 3 different sections. The critical reading, which is where it's a reading comprehension, math, and then writing. Và đầu tiên là cái test SAT, thì tất nhiên mọi người đều biết đây là cái test phổ biến nhất, và thường thì nó sẽ kéo dài khoảng 3 tiếng rưỡi đồng hồ và được chia làm 3 section khác nhau. Đó là phần đọc hiểu, phần toán và phần viết. Each section is only 25 minutes. Mỗi phần thì chỉ kéo dài khoảng 25 phút. So if you're not good at keeping going for a long time, the SAT may be a good option for you. Vậy nếu như mà bạn không có tốt trong việc là làm một bài test trong thời gian cực kỳ dài thì bạn nên chọn SAT. And the SAT has a lot of focus on vocabulary and on grammar and on English. So if you're good at this, the SAT would be a good option. Và SAT tập trung rất là lớn vào cái từ vựng tiếng Anh, về khả năng đọc hiểu tiếng Anh, nên là nếu như bạn giỏi về phần này thì chúng ta nên chọn SAT. However, if you're not very into English and this does not look appealing to you, the ACT is another option. Nhưng mà bên cạnh đó, nếu như bạn không thuộc vào những cái loại người này và không phải là quá giỏi trong môn Anh văn thì bạn có thể chọn ACT. Colleges do not prefer the ACT over the SAT or vice versa, so you don't have to worry about that. Những trường đại học thì không có thích SAT hơn hay là ACT hơn, nên là chúng ta có thể chọn trong cả hai cái đều không sao. So the ACT is split into 4 different sections, so math, English, critical reading, and there's also a science section. Ngược lại với SAT thì ACT được chia làm 4 phần khác nhau, đó là toán, Anh văn, phần đọc hiểu và còn có một phần khoa học. So unlike the SAT, the ACT, each section is 45 minutes to 1 hour. Và khác với SAT thì mỗi cái phần của ACT kéo dài từ 45 phút đến 1 tiếng. So the ACT has a lot more focus on math and on science. So if you hate vocab, if you hate English, the ACT might be a better option. Và ACT thì tập trung hơn rất nhiều vào phần toán và khoa học, nên là nếu như bạn không có thế mạnh vào môn Anh văn và không thích học quá nhiều từ vựng thì chúng ta nên chọn thi ACT. And apart from the SAT and the ACT, most colleges require that you submit SAT subject tests. Và ngoài SAT và ACT thì đa số các trường đại học đều yêu cầu thí sinh phải có điểm SAT subject test. So these are 1 hour long tests, and they focus on one specific subject. So for example, maths or chemistry or United States history. Và đây là những bài test kéo dài 1 tiếng và chúng tập trung vào một môn chuyên ngành, ví dụ như là lịch sử hoặc là khoa học hoặc là hóa. Most schools require you to submit 2 different subject tests. Apart from Georgetown, which is the only school I know of, they require 3 different subject tests. Đa số tất cả những trường đại học đều yêu cầu chỉ có mỗi thí sinh
Mỗi thí sinh lấy 2 cái bài SAT subject test và chị Minh Thu chỉ biết đúng một trường đại học, đó là trường đại học Georgetown, thì họ yêu cầu đến 3 SAT subject test. So to prepare for these admissions tests, it's important to have books to prepare for them. So the most common and the most useful by far to prepare for the SAT is the official SAT guide. So this is written by the College Board, so it is official. Và điều quan trọng khi mà chúng ta đang chuẩn bị cho những bài test này là chúng ta phải có những cái tài liệu để hướng dẫn chúng ta làm sao để làm những bài test một cách tốt nhất. Và tài liệu mà thường được mọi người sử dụng và đáng tin cậy nhất đó là tài liệu chính thức của SAT Guide được phát hành bởi College Board, đó là những người mà họ làm ra cái bài test này. So it looks like this. You've probably seen it before. Và đây là cái hình của quyển sách hướng dẫn, và tất nhiên là chắc rất là nhiều bạn đã nhìn qua được cái quyển này rồi. And apart from the SAT study guide, if you're not able to get that, there are 2 companies that help with test prep, the Princeton Review and Barron's. Và ngoài cái quyển hướng dẫn, tài liệu hướng dẫn chính thức của SAT, nếu như bạn không có được cái quyển này thì cũng có thể mua những tài liệu của Princeton Review hoặc là Barron's. Đây là những công ty chuyên về luyện những bài thi test và cũng rất là uy tín. Okay, so just some tips surrounding practicing for admissions tests. The first thing, I can't stress this enough, is practice. That is the best you're going to get. No matter how many tutors you get, if you don't practice, you're not going to do well. Và đây là một số lời khuyên mà chị Minh Thu có thể list ra về việc làm sao để làm tốt trong những cái bài thi đầu admissions. Đó là đầu tiên chúng ta phải luyện tập và luyện tập. Không có một cái đường tắt nào hết, và càng luyện tập nhiều thì chúng ta sẽ càng tốt hơn. And the other thing when you're practicing is you should time yourself. So if a section is meant to take 25 minutes, get out a timer and time 25 minutes and see if you go over. Và một điều quan trọng nữa là chúng ta phải canh thời gian khi làm bài. Nếu như một cái phần nào đó có quy định là chỉ được làm trong 25 phút thì tốt nhất là nên có một đồng hồ bấm giờ và canh xem coi chúng ta có làm đúng thời gian quy định hay không. And lastly, if you're taking the SAT or the ACT and you're taking it again and again and again and you're not getting better, stop. I would say, as a rule of thumb, don't take an admissions test more than 3 times. Và cuối cùng là có nhiều bạn thì lấy thi lại những bài thi SAT và ACT rất là nhiều lần. Tuy nhiên một lời khuyên chân thành của chị Minh Thu đó là nếu như khi chúng ta lấy những cái bài thi này và kết quả sau mỗi đợt thi chúng ta không có tiến bộ nhiều thì tốt nhất là hãy dừng lại sau 3 đợt thi. Okay, so on to yet another factor in the college decision is the college essay. Và tiếp đến một phần rất quan trọng trong việc chuẩn bị hồ sơ vào đại học, đó là cái bài luận văn. So this is a very, very, very important part of the application and is also often overlooked. Đây là một phần rất quan trọng trong cái quá trình làm hồ sơ, và tuy nhiên nó thường bị nhiều người không coi trọng nó, đúng không? So up to this point in your application, you are only numbers, but the essay is what sets you apart from just your grades, your scores. They're what makes you a person. Trong toàn bộ hồ sơ đến đây thì toàn hồ sơ của chúng ta chỉ toàn những con số thôi, ví dụ như là điểm số trên trường hoặc là điểm số SAT và những bài thi khác. Tuy nhiên bài luận văn là điều mà cho những cái người tuyển sinh biết được rằng chúng ta như một con người, chúng ta như thế nào. So most colleges will have the option of applying through the common application. So www.commanapp.org will basically become your best friend. Đa số các trường đại học thì đều có cái cho chúng ta apply và thông qua trang web Common Application www.commanapp.org. So the common application requires an essay, and I would say arguably the common app essay will be the most important essay you write thus far in your life. Common Application thì yêu cầu mỗi ứng cử viên phải viết một bài luận văn, và chị Minh Thu có chia sẻ đó là cái bài luận văn này sẽ là cái bài luận văn quan trọng nhất và mỗi người từng viết trong đời. So you only write one essay, and there are 5 different prompts that you can choose from. Chỉ cần viết một bài, tuy nhiên chúng ta có thể chọn một trong 5 đề khác nhau. So the first one and the most common being some students have a background, a talent,
an interest that is so important that they believe that their application would be incomplete without it. If this is you, then please share your story. Một số bạn học sinh thì sẽ có một cái niềm đam mê và hứng thú nhất định về một cái phần nào đó, và họ cảm thấy rằng cái hồ sơ sinh học của họ sẽ không thể nào hoàn chỉnh được nếu như mà họ không đề cập đến phần này. Nếu như bạn thuộc vào những loại người này thì chúng ta rất là nên đề cập đến cái đam mê đó trong cái bài luận văn của mình. And the other four, very quickly, there's one saying, tell us about a challenge you overcame. Another one saying, tell us when you experienced failure and what you took from it. Another one saying, tell us about a time you stood up for a belief. And finally, one about a problem you'd like to solve in the world. Và 4 cái đề còn lại đó là bạn hãy kể về một lần mà bạn có một cái khó khăn thách thức và bạn đã vượt qua nó như thế nào, hoặc một lần bạn thất bại và bạn đã vượt qua nó như thế nào. Đề thứ 3 đó là bạn hãy viết về một cái vấn đề trên thế giới mà bạn muốn thay đổi. Và đề thứ 4 đó là một lần mà bạn đã đứng lên vì quan điểm của mình. Arguably, the background prompt is the most flexible, so you can write about pretty much anything. Trong những cái 5 cái đề này thì cái đề mà viết về niềm đam mê của mình là cái đề mà có nhiều sự lựa chọn và chúng ta có thể viết một cách thoải mái nhất và không có giới hạn về chủ đề. My advice to you is not to worry too much about fitting your answer to the prompts. You can be as flexible as you want. I think just choose a topic that you really want to talk about, and then that topic, it's likely that topic will fit into one of the prompts. Một lời khuyên của chị Minh Thu đó là chúng ta không nên bó hẹp cái ý tưởng cho cái bài luận văn của mình trong những cái đề này, mà chúng ta nên nghĩ vào một việc gì đó mà chúng ta thật sự muốn biết, và sau khi nghĩ kỹ và viết ra cái bài đó rồi thì nhiều khả năng là chính cái bài đó sẽ phù hợp với một trong những cái đề này. So to get some inspiration about what to write for your college essay, a good idea is to read samples. Để có một cái ý tưởng để mà viết những cái bài luận văn này thì một lời khuyên tốt đó là bạn nên đọc những cái mẫu của bài luận văn. So Tufts University, Johns Hopkins University, and Connecticut College, among others, all have samples online that you can look up and you can read. You can read them, and the admissions counselors have picked out these samples because they found them particularly effective. Những trường đại học như là Johns Hopkins, Tufts hoặc là trường đại học của Connecticut thì trên trang web của họ đều có những cái bài luận văn mẫu của những sinh viên mà đã đậu vào trường, thì chúng ta rất là nên đọc những cái bài luận văn này để có ý tưởng. Also, I think my mom has uploaded a couple of my essays, so that might be useful. I don't know. Và có một số bài luận văn của chị Minh Thu cũng đã được upload trên Facebook và các bạn nếu muốn có thể xem qua. Another important thing is choosing the right topic to write about. Một điều quan trọng không kém đó là chúng ta phải chọn đúng cái chủ đề mà chúng ta muốn viết. So I would say write about something that matters to you. Write about something personal. Write about something you enjoy, something that motivates you, something that you're passionate about. Thì chúng ta nên viết về những chuyện rất là bình thường và trong cuộc sống của chúng ta, những điều đơn giản thôi, chứ không nên viết về những thứ lớn lao, ví dụ như là thành công lớn nhất, và bởi vì rất là nhiều người trong trường đại học họ đã đọc những cái bài luận văn như thế rồi, và tốt hơn là hãy viết cái gì đó thật đơn giản và liên quan đến cuộc sống của mỗi người. Another thing is to steer clear of cliché topics. So what I've heard, a very, very cliché topic is the idea of community service. So I went abroad and I saved the lives of children in Africa. It's a subject you should probably not talk about. Một gợi ý quan trọng nữa là chúng ta không nên rơi vào những cái bài luận văn điển hình. Và một ví dụ của một bài luận văn điển hình đó là một bài luận văn về tôi đã đi ra nước ngoài hoặc đến Châu Phi và tôi đã cứu cuộc sống của hàng triệu trẻ em ở đó. Yeah, so overall, in terms of the topic, find a topic that's uniquely you. Think about what makes you stand out. Think about what makes you creative. Và cuối cùng tóm gọn lại thì khi chọn chủ đề để viết luận văn, chúng ta nên chọn chủ đề gì đó mà thật đặc biệt và thật riêng về cá nhân của mỗi người. So admissions officers are looking to get to know who you are. They want to see what your personal qualities are. They want to see what your strengths are. They want to see the way you think.
Vì những cái người mà họ nhìn những cái hồ sơ thì họ rất là muốn xem coi thực sự mỗi ứng cử viên họ nghĩ cái gì và những cái điểm mạnh cũng như những cái cá tính của mỗi ứng cử viên thật sự như thế nào. So just a couple of tips while writing the college essay. The first is do not write to impress. So don't put in, I did this, and then it's not relevant. Một cái lời khuyên quan trọng trong việc viết bài luận đó là không nên chỉ viết để mà tạo ấn tượng. Ví dụ như là chị nói qua tôi đã làm được cái này, tôi đã làm được cái kia mà không liên quan đến cái chủ điểm mà chúng ta muốn nhấn mạnh. And use a voice that's uniquely you. Don't use the most academic, the most high-handed, the most difficult language that you can think of. Và chúng ta nên viết trong một cái giọng văn rất là tự nhiên và rất là cá tính, chứ chúng ta không cần phải viết một cách thật là hàn lâm, thật là cao siêu. And another thing that ties in with do not write to impress is do not just list all your accomplishments. The college essay is not meant to be a resume. Một điều quan trọng nữa khi mà viết bài luận văn đó là không nên chỉ liệt kê ra hết những cái thành tích quan trọng của mình từ hồi nhỏ đến lớn, bởi vì cái bài luận văn này không phải là một cái resume để mà liệt kê thành tích. And another important point, and this is something my English teacher has said to me a lot, and it pertains not just to the college essay, but to every essay that you'll write, is the idea of show, don't tell. Và ngoài ra một điều quan trọng khi viết luận văn, và không chỉ là những cái luận văn nộp hồ sơ mà là tất cả những dạng bài luận văn khác, đó là chúng ta phải cho thấy và kể chứ đừng liệt kê. So for example, don't write I am kind, I am compassionate. Give examples, give concrete examples for that. Ví dụ như là chúng ta đừng có nên nói là ôi tôi rất là tốt bụng, tôi rất là nhân hậu. Chúng ta phải đưa ra những cái ví dụ hoặc là kể những cái câu chuyện mà trong đó cái lòng nhân hậu đó nó có thể được thể hiện rõ nhất. And the final piece of advice is to focus your topic. Try and be as specific and as narrow as possible. Và lời khuyên cuối cùng đó là chúng ta phải tập trung và giới hạn cái phạm vi của bài luận văn của chúng ta chỉ một vấn đề nhất định, chứ không nói lan man và dài dòng. All of these things pertain mainly to the common application essay. The essays that you write to the University of California schools are a little different. Và đây là những lời khuyên liên quan đến cái essay và cái bài luận văn mà các bạn sẽ viết cho cái common application. Tất nhiên thì những bài luận văn viết cho UC trường Đại học của California nó sẽ hoàn toàn khác. So unfortunately, the University of California does not offer the common application. Không may thì trường Đại học California họ không có cho những thí sinh apply bằng cái phương pháp là dùng common application. So they have their own application, and within this application you have to write 2 different essays. Và họ có một cái quá trình riêng để mỗi thí sinh nộp hồ sơ, và trong cái quá trình này thì mỗi thí sinh phải viết 2 bài luận văn. So the UC schools do not ask for teacher recommendations. Therefore, the only time you're going to be able to show who you are and your qualities is through your essays. Và những trường đại học của California thì họ không có yêu cầu thí sinh nộp những cái ý kiến của thầy cô giáo, nên là cái cơ hội duy nhất cho thí sinh thể hiện bản thân mình và những cái yếu tố riêng biệt và tính cách của mình đó là thông qua bài luận văn. So therefore, you can and should in the UC essays list your accomplishments. You should squeeze in as much as you can about yourself. You should be straightforward. You should not be creative. Vì vậy cho những cái bài luận văn này thì chúng ta lại nên liệt kê những cái thành tích của mình càng nhiều càng tốt, và không nên quá sáng tạo mà đi thẳng vào vấn đề. And the last thing to do with college essays is the idea of supplements. So you'll have to, typically, for a college, you will write the common application essay, and in addition to that, you'll have to write supplemental essays, which are essays that the school gives out that you have to answer, and they are specific to the school. Và một điều quan trọng nữa là không phải là chúng ta chỉ cần phải nộp một cái bài luận văn qua common application, mà còn có những bài luận văn bổ sung mà mỗi trường sẽ có một cái đề riêng và liên quan chặt chẽ đến cái trường đó mà mỗi thí sinh phải viết thêm. So the most common supplement is why College X, so why Brown, why Tufts, why U Chicago. Và cái câu hỏi phổ biến nhất cho loại bài luận văn bổ sung này đó là tại sao bạn lại chọn trường đại học của tôi. So then it's important to go back to your notes that you took during your college trip and work from there.
and try and be unique and try and be specific. Và trong cái quá trình này thì chúng ta nên xem lại những cái ghi chú mà chúng ta đã ghi chú được trong cái quá trình mà trong những cái trường này, và phải nói một cách thật là chặt chẽ và thật là nhiều chi tiết và lý do cụ thể tại sao chúng ta lại thích cái trường đại học đó. So I have the same advice as before, as with the college essay, is to be personal, be authentic. Và lời khuyên cho cái bài luận văn bổ sung này cũng giống như là với bài luận văn của Common Application, đó là chúng ta phải viết một cách chân thật và một cách tự nhiên nhất. Okay, on to another factor. We're almost done, sorry. Bear with me. Okay, so this is something that is very, very often overlooked, is the idea of demonstrating interest. Và cuối cùng, một điều rất là quan trọng khi mà chúng ta nộp hồ sơ vào cái xin học các trường, đó là chúng ta phải cho họ thấy rằng chúng ta thật sự có hứng thú vào việc nhập học ở trường của họ. So this idea is especially important for small colleges. So liberal arts colleges are really looking for demonstrated interest. They really want to know that you like their school. Và cái điều này rất là quan trọng, nhất là cho những cái trường đại học nhỏ hơn, ví dụ như những trường đại học đại cương, thì họ rất là tìm kiếm trong từng cái ứng cử viên thật sự một cái sự hứng thú và một cái sự quan tâm đến cái trường đại học của họ. So here are several ways to demonstrate your interest. Of course, đây là một số cách mà mọi người có thể cho trường đại học biết rằng mình thật sự hứng thú về việc học ở trường đại học đó. So first, visiting campus is a very good way to demonstrate interest. Đầu tiên là việc đi thăm khuôn viên của trường thì là một cách rất là tốt để làm cho trường thấy chúng ta hứng thú. The second is to join their mailing list. So the way you do this is you go onto the school website, and usually there's a tab saying request information, and then you can put in your address and you can put in your email, and the school will start sending publications to you. Và một cách nữa đó là chúng ta có thể tham gia vào cái danh sách email của trường bằng cách lên trang website của trường và cho địa chỉ email của mình vào một cái mục gọi là mục cần thêm thông tin, và sau khi chúng ta đã đưa email của chúng ta vào mục này thì thường trường sẽ gửi đến cho chúng ta những cái thông tin liên quan đến trường hoặc là những cái tập san của trường. And as I've mentioned before, you can find the admissions representative of your area and you can email them. Và như chị Minh Thu đã đề cập trước đó thì chúng ta có thể tìm những cái người đại diện của cái khu vực chúng ta đang sinh sống ở cái trường đại học đó và gửi một cái email cho họ. But one important point is that you should not overdo this. Don't be that person that emails them every single day. Admissions counselors are very busy and they have a lot of applications to read. So show interest, but don't go too far. Một cái lưu ý nho nhỏ khi mà chúng ta làm phần này đó là không nên làm quá. Ví dụ như là ngày nào cũng ngồi email cho những cái người đại diện, bởi vì họ là những người rất là bận rộn và họ phải đọc những cái hồ sơ của rất là nhiều thí sinh, nên là họ không thể nào mà cứ mỗi ngày mà đọc email cho một người được. Another piece of advice is once you join the mailing list and you start receiving emails, open all these emails and read them. Và một lời khuyên nữa khi mà chúng ta đã tham gia vào cái danh sách email của các trường, đó là khi nhận được email từ trường thì luôn luôn cần phải mở chúng ra và đọc thật là kỹ. Many colleges have a way of finding out whether you open their emails or not. Rất là nhiều trường có một cái cách để mà có thể tìm hiểu được xem là mỗi ứng cử viên có thật sự mở email ra đọc hay không. And finally, probably the most obvious way to demonstrate interest is through applying early decision. So if you apply early decision to a college, you don't have to worry too much about demonstrating interest. Và một điều hiển nhiên nữa trong cách mà cho trường đại học thấy sự hứng thú của chúng ta, đó là chúng ta cứ apply và quyết định sớm. Khi mà apply quyết định sớm rồi thì thường các trường đại học sẽ hiểu rằng chúng ta thật sự quan tâm đến họ. So a couple more quick points before we wrap up. So another thing that colleges will look for is, or another factor in the decision is teacher recommendations. Và sau khi chúng ta kết thúc buổi nói chuyện thì chị Minh Thu muốn nhấn mạnh lại một số những yếu tố quan trọng trong việc nộp hồ sơ. Đầu tiên đó là những cái ý kiến của giáo viên học sinh. So usually, typically, colleges will require a recommendation from a school counselor. Thường thì tất cả những trường đại học đều yêu cầu những ứng cử viên phải nộp một cái bản đánh giá để cho ý kiến của một cái đại diện từ trường. And then
And then they will require 2 other recommendations from 2 academic teachers. Và sau đó thì họ sẽ yêu cầu thêm 2 bản đánh giá nữa từ 2 giáo viên bộ môn dạy những cái môn học mà bạn tham gia. And these teachers will have to have taught you junior or senior year. Và những cái giáo viên này phải dạy cho cái thí sinh đó vào những năm junior và senior của cấp 3. So the reason why teacher recommendations are so important is because colleges these days are looking more and more at character. They want to see that you're a kind person. They want to see that you're motivated. They want to see that you're passionate. They want to see how you operate as a student. Lý do mà tại sao những cái ý kiến đánh giá này rất là quan trọng đó là càng ngày thì những cái trường đại học càng xem kỹ xem là những ứng cử viên của họ có những cái tính cách như thế nào. Họ muốn những ứng cử viên mà có một cái động lực bên trong đại học, những ứng cử viên mà có những cái tính cách tốt và quan tâm giúp đỡ mọi người. So my advice to you, when choosing, you get to choose which teachers to ask for recommendations. So I would say that don't just choose the class that you're doing the most well in. Choose a teacher that you have a good relationship with. Và chúng ta sẽ được chọn cái giáo viên mà cho ý kiến đánh giá. Nên là lời khuyên của chị Minh Thu là không nên chỉ chọn những giáo viên mà trong cái lớp đó chúng ta có những điểm cực kỳ tốt, mà là chúng ta phải chọn những giáo viên mà chúng ta đã quen trong một thời gian dài và thật sự hiểu rõ tính cách của chúng ta. Alright, and yet another factor in the admissions decisions is the idea of extracurricular activities. So colleges want to see that you're not just spending all your time studying, that you're involved in things outside the classroom. Và một điều quan trọng nữa mà tất cả những trường đại học đều tìm kiếm với ứng cử viên đó là những hoạt động ngoại khóa. Họ không muốn những con mọt sách mà suốt ngày chỉ buồn đầu vào học bài, mà một người toàn diện và tham gia vào đầy đủ các hoạt động khác nhau. So on the common application, you're allowed to put in a maximum of 10 different activities. Ở trên Common Application thì mỗi ứng cử viên có thể cho vào tối đa là 10 hoạt động ngoại khóa khác nhau. So I would say choose the activities that matter the most to you, and choose the activities that you have been involved in for the longest time, and that you spend the most hours dedicating yourself to. Vì vậy lời khuyên là chúng ta nên chọn những cái hoạt động ngoại khóa mà chúng ta đã làm trong một thời gian dài và chúng ta thật sự là quan tâm đến và có dành nhiều thời gian và tâm huyết trong cái hoạt động đó. And a very important piece of advice when it comes to extracurricular activities and choosing them is you should seek depth, not breadth. Và một lời khuyên rất là quan trọng khi chọn những hoạt động ngoại khóa đó là chúng ta phải lưu ý về cái chiều sâu chứ không phải là chiều rộng. That means it's better to have only 3 activities rather than 10, but where you spend every single day dedicated to them, you have a leadership position in them, you're really, really passionate about them, rather than having 20 different activities that you only have a very slight, small, superficial commitment to. Cụ thể là tốt hơn nếu như chúng ta chỉ tham gia 3 hoạt động thôi, nhưng trong mỗi hoạt động đó chúng ta dành thật nhiều thời gian tâm huyết và có giải thưởng hoặc là những vai trò lãnh đạo trong những cái nhóm và tổ chức, hơn là có 20 hoạt động khác nhau nhưng mà mỗi hoạt động thì chỉ tham gia cho có. Alright, so the last factor in the admission decision is the interview. Và yếu tố cuối cùng trong cái quyết định trong cái quá trình nộp hồ sơ đó là cái buổi phỏng vấn. So this is an optional process. Và thường thì cái quá trình phỏng vấn này là quá trình được lựa chọn chứ không bắt buộc. But having said that, a lot of small colleges, so liberal arts colleges, it's highly recommended that you have an interview. Tuy nhiên dù nói như vậy nhưng mà thường là chúng ta rất là nên yêu cầu một cái buổi phỏng vấn, đặc biệt là với những cái trường nhỏ hơn và những trường đại cương. So sometimes, there are different types of interviews. You can go on campus and have an interview. You can have a Skype interview. You can have a phone interview. Và có rất là nhiều loại phỏng vấn khác nhau. Chúng ta có thể đến trực tiếp trường và có một buổi phỏng vấn trực tiếp, hoặc là nếu như không thể đến được trường đó thì chúng ta có thể interview qua Skype hoặc là qua điện thoại. So most schools will have alumni, so people who used to go to the school will volunteer to do an interview. Some schools will have seniors that go to that school, will be trained to do interviews, and some schools will actually have admissions representatives interview you.
Ngoài ra thì một số trường sẽ có những cái cựu học sinh mà sẵn sàng cho chúng ta những buổi phỏng vấn, hoặc là những ban đại diện trực tiếp của trường mà họ cũng có thể cho phỏng vấn. So the interview should be a very low stress process. Và chúng ta không nên quá căng thẳng trong những buổi phỏng vấn như thế này. The questions will be very straightforward. Những cái câu hỏi sẽ rất là thẳng thắn. Interviewers are not looking to trick you. They're not looking to have. They're not looking for really difficult, long-winded questions. They're just looking to see and find out who you are and the things you enjoy, the things you like. Những cái người phỏng vấn không phải là đang muốn gài bẫy bạn hoặc là hỏi những câu hỏi hóc búa dài dòng để mà bạn phải bắt óc ra suy nghĩ, mà chỉ là những câu hỏi đơn giản để họ có thể thật sự biết con người của bạn như thế nào. So some typical questions they'll ask is, you know, what do you do outside of school? What's your favorite subject? You know, where did you grow up? Những câu hỏi mà họ thường hỏi đó là ngoài giờ học ra thì bạn tham gia những hoạt động gì, bạn thích nhất những môn học gì ở trường, hoặc là bạn đã lớn lên ở đâu. Even though it is a very low stress process, it's important that you come prepared. Mặc dù đây là một quá trình mà bạn không nên quá căng thẳng, nhưng mà bạn cần phải chuẩn bị rất là kỹ cho nó. So online you should Google college interview questions, sample college interview questions, etc. A lot of sites will give you some very useful questions that you should prepare. Bạn nên chuẩn bị trước bằng cách lên những trang web của trường hoặc là những trang web khác và tìm những cái câu hỏi mà thường ra bởi những cái trường đại học để mà chúng ta biết trước được và chúng ta sẽ trả lời như thế nào. So as it is with the college essay, my advice is to be authentic, be personal. Don't say things to impress the interviewer. Be honest. Như là với bài luận văn của cá nhân thì chúng ta nên diễn đạt bản thân một cách tự nhiên, thoải mái và chân thật, chứ không nên nói một cách rườm rà hoặc là nói những thứ chỉ mà để cố gây ấn tượng với lại người phỏng vấn. And the last thing is you should come prepared with questions to ask the interviewer. Và điều cuối cùng cần lưu ý đó là khi đến những buổi phỏng vấn thì chúng ta ngoài chuẩn bị những câu trả lời thì cần phải chuẩn bị những câu hỏi để hỏi người phỏng vấn. And you should also have a pretty in-depth understanding of the school itself, because it's very likely that the interviewer will ask you, why are you interested in school X? Và chúng ta rất là nên tìm hiểu cặn kẽ về cái trường đó, bởi vì khả năng lớn đó là những cái người mà phỏng vấn họ sẽ hỏi chúng ta rằng tại sao bạn lại có hứng thú về trong trường của chúng tôi. Alright, so that is actually it for the application process. So before we wrap up, I just want to stress one thing, is that don't stress out, breathe. This process will be okay. I learned the hard way, I stressed out way too much, I lost sleep, you know, I was worried every single day. It is not worth it, it is not as bad as it's made out to be. Và cuối cùng, trước khi kết thúc phần thông tin đó là chị Minh Thu muốn nhắc lại với tất cả các bạn rằng chúng ta hãy thư giãn và đừng quá căng thẳng trong quá trình này. Bởi vì đối với bản thân chị Minh Thu thì chị Minh Thu đã phạm một sai lầm rất là lớn, đó là quá căng thẳng đến nỗi mất ngủ và ngày đêm trằn trọc suy nghĩ về cái việc là có được nhận vào những trường đại học mơ ước hay không. Thì sau đó chị Minh Thu chia sẻ rằng chúng ta không cần phải áp lực bản thân như thế. And so I would say work hard, persevere, try your best, do your research, but remember to have fun. Lời khuyên chân thành đó là chúng ta nên chuẩn bị kỹ càng, đọc hết những thông tin và làm việc một cách nghiêm túc, tuy nhiên không nên quá áp lực và nên tận hưởng cái quá trình này để tìm hiểu thêm về bản thân. Alright, so that is it for the presentation part. Do we want to take a break before we do the Q&A? No, I think it's later. You think it's later? Okay. Q&A. Yeah. Trước khi vào phần hỏi đáp ấy, thì tôi xin chia sẻ cái này một tí, tại vì mấy anh IT vừa mới nói là có một số bài luận văn của Minh Thu đã được đưa lên mạng. Thì
số bài thông tin, một số bài essay của mình chưa đưa lên mạng thì ở đây tìm ra hình như là đâu 15-17 bài gì đấy. Thì ở đây chưa phải là chính sách cuối cùng và sẽ được cập nhật thêm, và cũng là vì vội quá thế cho nên là không kịp sắp xếp nó lại thành các chủ đề khác nhau. Nhưng mà trong này thì có những cái bài mà nó là bài luận văn lúc học chứ không chỉ là trong quá trình dự thi vào đại học hay là vào các trường phổ thông. Thế thì nhưng mà tôi có mấy cái lời xin được nói qua là như thế này. Chúng tôi sẽ làm lại cái này để cho nó rõ ràng hơn. Thế nhưng mà ở đây có mấy cái. Một ấy, là cái hoàn cảnh của những người khác nhau, mỗi cây mỗi hoa và mỗi nhà mỗi cảnh. Thế cho nên ấy, trong những cái này có những cái mà Minh Thu viết về mình thì để các bạn thấy rằng ấy, là cái đó nó rất là personal, nó rất là cá nhân, mỗi một người một cảnh như thế. Thế và chúng ta với mỗi một hoàn cảnh thì hãy xem là cái gì mà mình có thể đem ra được để mà mình nói chuyện với người khác. Để quan trọng là gì? Để thể hiện được bản thân mình chứ không phải là để khoe. Mặc dù ấy, là cuối cùng ấy, thì chúng ta vẫn phải khoe thôi, đúng không? Nhưng mà khoe thì là khoe khéo. Và ở đây ấy, thì trong này các bạn đọc thì các bạn sẽ thấy là có những cái bài mà bản thân tôi và rất nhiều người đọc ấy, thì rất là ấn tượng, bởi vì là mình lột tả được mình khoe được mình, nhưng mà dường như ấy là mình không khoe vậy. Thì cái đó, và tất nhiên là trên mạng nữa thì cũng có rất nhiều những cái bài khác nhau mà nãy Du có nhắc đến, thì chúng ta cũng nên là tìm hiểu rộng ra để mà tham khảo. Và một điều nữa là như thế này, ở đây thì cái tiếng Anh của Minh Thu thú thực là đối với tôi cũng là người không phải là xa lạ lắm với tiếng Anh, nhưng mà nhiều khi tôi thấy nó khó quá. Thế thì và tôi nghĩ rằng ấy là đối với các bạn mà học ở trường phổ thông ở Việt Nam thì nếu mà viết như thế này ấy, thì nó hơi khó tin, bởi vì nó có rất nhiều cách dùng cũng như là từ ngữ và cái cách biểu cảm, cách diễn đạt nó không đặc trưng của người Việt Nam. Thế cho nên ấy, là các bạn cũng đừng có nghĩ là mình phải hiểu hết hoặc là mình phải viết được như thế hay là như nào cả, mà vấn đề là chúng ta hãy thực sự là bản thân mình và phải hiểu rằng ấy là nếu hiểu cái cách khoe khéo, tức là cái thì là nên làm như thế nào, chứ không cứ là mình phải copy về như vậy. Và một cái cuối cùng là nói về cái chữ copy thì bây giờ ai cũng biết là đạo văn thì là một cái không thể được. Và hơn nữa là các trường đại học ấy, thì người ta có rất nhiều cách để người ta tìm xem là mình có đạo văn hay không. Đừng có nghĩ là cái này là mình lấy từ website của Trang duyệt về thì người ta cũng biết đâu. Bây giờ tất cả các thứ ở trên mạng thì nó rất là rõ ràng rồi. Thế cho nên ấy, là chúng ta hiểu về chúng ta tham khảo cách làm, chứ còn ấy, đâu cũng chữ là rồi từ ngữ và những cái đoạn văn ấy thì là phải là của chính người viết. Bây giờ có lẽ là quay sang phần đã. So, if you have any questions about anything to do with the college process, anything to do with my life, just anything, shoot them my way. You can ask them in Vietnamese. I understand Vietnamese. I'm more comfortable speaking in English. Và bây giờ thì các bạn có thể hỏi những câu hỏi đối với chị Minh Thu về cái quá trình nộp hồ sơ, hoặc là cái con đường của chị Minh Thu đã nộp hồ sơ và đi du học như thế nào. Và các bạn có thể hỏi trong tiếng Việt ở tiếng Anh, bởi vì chị Minh Thu có thể hiểu tiếng Việt mặc dù chị nói tiếng Anh. Trong câu hỏi là con mua năm nay học lớp 11 á, thì vậy là bây giờ phải bắt đầu là từ đâu, là từ tìm trường, là từ thời gian, kế hoạch của một cái công đoạn như vậy ở đâu? I'm going to answer this in English and then but I would say definitely try and get testing done. So admissions tests. 11th grade is a very good time to do that, and so subject tests and stuff. I would say start looking at schools and start coming up with a list. And the summer after 11th grade is a great time to get ahead on essays. Và lời khuyên của chị Minh Thu đó là vào năm lớp 11 thì chúng ta nên tìm hiểu qua những cái trường và thi những cái bài thi ví dụ như là SAT trước,
và cũng như bắt đầu viết những vào mùa hè của năm lớp 11 thì bắt đầu viết những cái bài luận văn về bản thân. Right, so I left Vietnam at a very young age. Like I said, I left when I was 8. I've grown up in a very international community my entire life, so moving over wasn't too difficult. I was able to settle in pretty well. But I think an important thing to keep in mind is when you're sending your child off to boarding school, you're not sending your child off to the wild. Like, they're going to be in a community with adults. Adults are going to be there to make sure that they're doing okay. And in most schools, they recognize that they have a large volume of international students. So they're going to have support networks to make sure that the student is doing okay. Dạ, chị Minh Thu muốn nói là vì chị Minh Thu đã học ở một cái trường quốc tế từ một lứa tuổi rất là nhỏ, nên là khi chị đi du học vào năm 8 tuổi thì chị đã không có gặp phải những cái khó khăn rất lớn trong việc hòa nhập. Tuy nhiên thì chị cũng muốn các cô an tâm là khi mà vào những cái trường nội trú ở Mỹ thì họ có rất là quan tâm đến từng học sinh và họ có những cái cách để mà giúp cho cái người học sinh đó có thể làm quen với lại đời sống ở xa gia đình, và họ cũng rất là hiểu việc rằng trong cái cộng đồng học sinh đó thì có rất là nhiều học sinh từ những cái văn hóa khác nhau và những quốc gia khác nhau, và họ sẽ có những cách để hỗ trợ chứ không thể học sinh phải lên quan tâm. Things to say. Firstly, thanks a lot for your presentation and very excellent interpretation. Second one is my question. How important are some special skill sets like sport? You might be very good at sport like tennis player or basketball players. And another one is how important are your skills like musical instruments? Okay, so sports, actually, yeah, I should have mentioned this, but if you're a very, very distinguished athlete, that could be very, very useful in a college decision. For example, if say you're the best player on the soccer team, there's a chance that colleges will actually reach out to you and recruit you to be at their university. Câu hỏi của bác đó là đối với những ứng cử viên thì trường đại học họ quan trọng những cái môn thể dục thể thao và những cái môn năng khiếu, ví dụ như đàn hát như thế nào, thì chị Minh Thu trả lời rằng những trường đại học rất là quan trọng về việc một cái thí sinh có toàn diện về mọi mặt hay không, và nhất là nếu như thí sinh đó có tham gia một cái môn thể thao nào đó và có những cái thành tích vượt trội, ví dụ như là giải nhất một cái cuộc thi về bóng đá, thì nhiều khi những cái trường đó sẽ không những là chào đón học sinh mà là sẽ trực tiếp mời học sinh đó vào trường của họ, bởi vì họ cần những người như thế. For example, there's a soccer player at my school, at Kate, and he's the best soccer player on the team. And Harvard actually reached out to him and was like, "We want you to play in our team." And he got in October before anyone else knew. Ví dụ là chị Minh Thu có quen một cái anh cùng học ở trường cấp 3 ở Kate, và anh đó là cái người chơi bóng đá giỏi nhất trong đội tuyển của trường, và trường đại học Harvard đã trực tiếp mời anh đó vào trường của họ, và ngay vào tháng 10 là anh đó đã biết là từ Harvard rồi tất cả những người còn lại. And as for music, they don't really do recruiting for music, but if you have sustained commitment in music, that could be very useful, and that counts as your extracurricular. Và đối với những môn năng khiếu như là âm nhạc thì những trường đại học sẽ không khác với lại những môn thể thao, trường đại học sẽ không trực tiếp mời những cái học sinh giỏi về môn âm nhạc. Tuy nhiên nếu như bạn thật sự giỏi và quan tâm và có những giải thưởng về một cái dụng cụ nào đó thì nó sẽ rất là có ích cho bạn trong quá trình nộp đơn, bởi vì nó là một điểm cộng và là một hoạt động ngoại khóa. Tôi xin chia sẻ thêm một chút như thế này, tức là
khi mà nộp hồ sơ ấy, mà nếu những gia đình nào mà để ý đến chuyện xin financial aid với lại cả thì nên để ý đến ngoài cái chuyện financial aid ấy, thì họ có rất nhiều những cái scholarship nhỏ nhỏ, kiểu như ví dụ như là bạn nào mà chơi bóng chuyền giỏi, bóng đá giỏi và chứng minh được rằng là mình có cái certificate gì đó, tức là cái gì đó phải chơi ấy, thì họ có thể cho thêm những cái scholarship kiểu như 1-2 nghìn một năm. Thế rồi là có những cái scholarship, tất nhiên là nếu được cộng tất cả các cái đấy lại với nhau thì là nó có thể ép lên đến hàng chục nghìn. Ví dụ như nhạc một chút, cái này cái kia một chút, thế cho nên ấy, học sinh mình thì hơi bị là học không toàn diện lắm. Nhưng nếu như mà các bạn cố gắng mà thể hiện được mình ấy, thế cũng như là đối với, và nếu mà ai có học nhạc cụ ngoài piano mà nếu lại là học được những nhạc cụ khác kiểu như là viola hay những cái gì thực ra là những cái gì hiếm một chút ít người học ấy, thì là lúc đó sẽ được để ý. Đấy, đại khái là khi bọn tôi bắt đầu xem một cái trường đại học ấy, thì nó như vậy. Và đừng quên rằng là bao giờ để ý đến tất cả các cái dạng scholarship cũng như là financial aid của họ. Ngoài những cái chính của họ trong mình thì mình họ thường những cái đấy họ không nhắc mình đâu. Nhưng ví dụ như mình có những cái bằng cấp gì về thể thao, thể dục, về âm nhạc, về tất cả những thứ đấy thì nên scan rồi gửi theo hồ sơ. Thì tất cả những cái đấy đều rất là có ích. Another thing to add about music is that or music or dance or art for that matter, if you are very accomplished in any of those, a lot of schools offer an option which is to send in a supplement. So what you do is, if you're say really good at music, you record yourself playing the piano, the violin, whatever, and you put it all together, and you write a little resume about music, and you can send that to the college. Và một lời khuyên nhỏ nữa của chị Minh Thu về vấn đề hội họa hoặc là âm nhạc hoặc là những cái môn năng khiếu khác, đó là nếu như bạn thật sự giỏi một cái đoạn nhạc cụ nào đó thì bạn có thể bổ sung một cái hồ sơ của mình bằng cách là quay một cái đoạn video clip hoặc là thu âm một cái đoạn nho nhỏ và gửi nó kèm với các trường đại học kèm với một cái bản tóm tắt những cái thành tích mà mình đã đạt được trong cái quá trình chơi nhạc cụ đó. Hoặc là ngay cả điều này có thể áp dụng với những môn như là khiêu vũ, múa hoặc là những môn performing arts khác. I am an ordinary girl student, not having a very high score at school, but I know everyone is a star, and how can you find your strong points and how can you develop and show it? I think one thing that I try and emphasize with a lot of people is that you are not your grades, right? You are not your SAT score, you are not your transcript, you are so much more than that. You're a person, you know, so your grades in no way, shape or form define who you are. And I think to answer your question about how to be able to develop something that you're good at, I think just don't focus on the things, don't focus on what you should be good at, focus on what you enjoy. I would say if you really love something and you really, really enjoy it, you're more likely to be good at it. Câu hỏi. Oh, the supplement. Yeah. Oh yeah. Okay. So, it's a USC supplement. Oh, I didn't. Is there? Where? It's the USC supplement. I never sent it. No, it's USC. I never sent it. That's a USC. I never sent it. I'll send it later. Okay, I'll just give a. Okay, so what they're talking about is for USC, they ask you so talk about an extracurricular, talk about an activity that says who you are, that speaks to who you are, and I think a lot of people would go to the route, look, I've been doing music for 15 years and I'm amazing and all that, but what I did was, so I joined a dance class last year, in my junior year, and I never had any dance experience whatsoever. And I was terrible, like absolutely terrible, and I looked weird, and I looked funny, and everyone laughed at me, but it was all about the experience. It was all about being able to laugh at yourself, being able to try new things, not worry about failure, and not take yourself too seriously. So, yeah, I think that's the thing to keep in mind. You don't have to be perfect. No one expects you to be perfect, because no one is. Câu hỏi của bạn vừa mới đặt ra đó là đối với những học sinh mà không có những thành tích gì quá nổi trội và những cái điểm số trong lớp thì cũng không gây ấn tượng và không quá xuất sắc,
thì làm sao để có thể tìm được thế mạnh của bản thân và thể hiện điều đó như thế nào qua những cái bài luận và những bài phỏng vấn. Thì câu trả lời của chị Minh Thu đó là những trường đại học không có mong là tất cả những thí sinh phải hoàn hảo, và đó không phải là điều họ tìm kiếm. Họ tìm kiếm những cái thí sinh mà biết được mình thích làm những cái gì và thật sự đầu tư thời gian và sức lực vào những cái hoạt động đó. Bởi vậy nếu như bạn không thể tìm được, bạn không có những cái điểm số quá tốt hoặc là không có quá nổi trội một môn nào đó, thì chúng ta cứ nên tập trung vào cái môn mà chúng ta thích và chúng ta đã có một thời gian tận hưởng nó và cảm thấy nó phù hợp với bản thân mình. Ví dụ như đối với chị Minh Thu thì chị Minh Thu cái bài luận văn trên trường USC thì họ yêu cầu chị viết về một cái hoạt động ngoại khóa mà chị đã tham gia và cảm thấy thích về nó, hứng thú về nó. Thì chị không phải là viết về một cái ví dụ như là tôi đã chơi bóng đá được 15 năm và tôi là một cầu thủ rất là giỏi, nhưng mà chị chỉ đề cập đến là về năm ngoái chị đã tham gia một cái lớp học nhảy và lúc đầu thì chị đã rất là tệ, thật sự là rất là tệ trong cái môn này luôn, và khi mà chị đã bắt đầu nhảy thì tất cả mọi người đều cười. Tuy nhiên chị đã thật sự yêu thích cái môn này và mặc dù những cái khó khăn đó chị đã vẫn tiếp tục tham gia. Thì lời khuyên của chị Minh Thu là những trường đại học họ rất là tìm kiếm và họ trân trọng những cái nỗ lực như thế. Talking specifically about the common application, are there any limitations, I mean by standards about an essay? Define limitation. Like words, technical. Right. Okay. So the common application, you have to write at least 250 words, at most 650 words. 650. So you have to be concise. Câu hỏi của bạn là khi chúng ta viết những bài luận văn trên Common Application thì có những cái ràng buộc nào cho người viết hay không? Thì chị Minh Thu trả lời là họ bắt buộc chúng ta cái bài luận văn chỉ dài từ khoảng 250 từ là ít nhất và 650 từ là nhiều nhất và không thể ra khỏi cái giới hạn đó. What kind of question should you ask the interviewer? That's a good question. Anything to do with the school. If there's a specific course that you're interested in, you can ask about that. You can ask about what I like to ask about a lot is their internship opportunities, their study abroad opportunities, their research opportunities. Ask about, go crazy. I don't know. Ask about a question that I always ask is because I'm looking to find out about the student body, and I like to ask, are there any campus traditions that best represent the student body? Or honestly, there are no limitations to like the questions you can ask. Like nothing is too weird. Like I don't know, I can't think. Just like you can ask about housing, you can ask about extracurriculars, you can ask about what clubs are most popular. Yeah, I don't know. And one piece of advice I would ask you is obviously to research the school and to find something specific about the school and say, can you tell me more about that? Like for example, Pomona College does a what's called a critical inquiry course, which is a course that every freshman has to take. That's very writing and discussion intensive, and no other schools offer this critical inquiry course. So during my Pomona interview, that's what I asked them. I asked, I've heard about this critical inquiry course that you have at your school. Can you tell me more about that? So the more specific you can get about the school, then the better. Câu hỏi của bạn đó là khi mà chúng ta trong một phỏng vấn thì chúng ta nên đặt câu hỏi với người phỏng vấn như thế nào? Thì chị Minh Thu đã trả lời rằng nếu như chúng ta có quan tâm đặc biệt vào một cái khóa học nào đó mà trường đại học đó cho, ví dụ như một khóa học mà chỉ có một mình trường đại học đó và không trường đại học nào khác cho, thì chúng ta nên đặt câu hỏi vào cái khóa học đó phải càng cụ thể và càng rõ ràng càng tốt. Và ngoài ra thì chúng ta có thể hỏi về tất cả mọi thứ mà chúng ta quan tâm và không có câu hỏi nào là quá lạ đối với cái người phỏng vấn. According to the database, I know there has been a large number of Asian students got accepted to U.S. uni. So, for example, 50% of the students from Berkeley are Asian. So, they tend to narrow down on the number of Asian in the future. So, which
means if you are Asian, things will be much more harder. So it is right, and if so, what can I do to stand out? So, actually, yeah. So this, what you're alluding to, is a thing called affirmative action. Actually, there's a court case in the Supreme Court right now they're thinking about shutting down affirmative action. So what affirmative action is that they prefer, not prefer, how do I put this? So basically in a college decision, they take race into consideration, and if you are a minority, for example, if you're Native American, if you're Hispanic, or if you're African American, they tend to give you priority. And it doesn't, and if you have slightly lower grades, they will take you over like an Asian or a white person. Actually, Berkeley, the reason why Berkeley has 50% Asians, and LA for that matter, is because UC schools do not take race into consideration. So firstly, to answer to that, if you're worried about being Asian and it being harder, apply to the UCs because they don't take that into consideration. And the second thing is, I think there are a lot of ways to be unique. The typical Asian plays the piano and the violin and plays tennis and has super high grades and super high scores, I would say. So any way of breaking that mold, I don't know, start the tuba, start the double bass, start the viola. That's one way of being unique. I don't know. Just think, I don't know. And do activities that you wouldn't otherwise. Write in a way that's unconventional. I think, I don't think that being Asian is something that should hold you back. Yeah, another question. So this is the thing that they say that you should avoid things in school that are full of Asian because the competitiveness is not really good. They usually play some bad tricks to each other. So should we what can we do to avoid that? Okay, before I answer that question, I just want to go back to your last question, and that being it being harder for Asians. So it is true that it is harder for Asians. Like Stanford, I remember, straight out told me that it would be much harder for Asians, but it's actually much harder for Chinese, Korean, and Indian people than it is for Vietnamese. So you're actually pretty unique just by being Vietnamese. And to your question about the Asian culture being too overwhelming, it is well known that Asian American culture and Asian culture is very cutthroat and very competitive, but I would say, maybe you should apply to schools with a lower ratio of Asians. And the thing is, and also just, I don't know, when you get to the school, just making an effort to not stick to your group. I think it's easy to only stick to Asians because you guys share a common culture and stuff. But like another thing is to not speak your language while you're there. Just speak English only. Just really get out of your comfort zone. Talk to random people. Talk to people who aren't Asian. And I think you wouldn't have a problem integrating them. Like if you are willing to put out the effort to get to know different types of people, they will want to get to know you too. And join a ton of clubs that aren't Asian Student Union, so. You said that should not select many university at the same time at time. Yes. So let's say that 10 is 10. Right. So let's say 3 is a dream and 2 is a people and 2 is a class. So I would know schools and canvases for what I should be from a dream, people and stuff like that. Let's say I have a GPA in class, let's just say I have a GPA class. Okay. 8 out of 10. And I have SAT, I also have the present tennis, here's also something. But I have one prize where I should be on the middle of the top. How you measure it? Yeah, where I should find the information. Where you should find it? Okay, so on things like on websites like US News, on websites like College Data, like I said, they will have admission statistics. So it'll say average high school GPA for like an applicant or for a person that goes there would be blah. It would say average SAT score would be this. I think that just going through the admission statistics of every website would be very useful. But I would say that obviously the more involved you are outside of class, the better an applicant you are. But it's impossible to measure
extracurriculars in terms of which college to take you. Yeah, so US News, so that's US News. It will tell you a lot about that, and also college data, so that's college and then data, D-A-T-A. I can actually go on that later. So this website called College Data is very useful. I don't think it's updated, but you can have like a general idea of what it's looking for. Sorry, that's quite slow. I liked this website a lot. This really helped me in choosing college. But here, sorry. Sorry, bear with me. Yeah, while waiting for scanning, another thing on US News, if you pay a premium, $20-something for a year. Tự nhiên lại đi nói tiếng Anh suốt cả này. Nếu mà ở trong cái website của US News ấy, là để không cái ra cái như đấy, nhưng mà và trả cái gọi là premium cái khoảng độ 20 mấy đô một năm ấy, thì lúc ấy là nó có cái phần là mình đưa các cái chỉ số của mình vào thì nó sẽ tìm ra cái fit của mình. Thí dụ như là mình nói là GPA của mình bao nhiêu, rồi SAT là mình sẽ có bao nhiêu mình nghĩ là mình được khoảng bao nhiêu đấy, rồi thì mình muốn học ngành nào các thứ thì người ta sẽ liệt kê ra là cái độ khớp của các trường vào đấy, và sau đó thì mình có thể tìm thêm nữa. Tí để tìm US News thì nó có phần premium là phải trả tiền, phần khác là phần trả tiền thì sẽ phần 24 đô một năm. Thế thì khi mình vào phần premium đấy thì nó có cái phần fit, my fit. Thế thì cái phần my fit đấy ở bên này là mình sẽ có điểm GPA và điểm SAS vào của từng môn một, math, reasoning là gì. Thì bên này nó hiện ra một loạt trường từ trên xuống dưới, ví dụ những trường fit nó thì 100%, 99%, 98%. Thế thì mình cứ thế là mình tìm trong cái fitting đấy. Thế nhưng mà mọi người nhớ rằng khi mà tìm trong cái fitting đấy thì tại sao cái này như vậy? Thì là lúc đó từng trường một thì lại phải vào website của trường. Mình căn cứ vào cái website của trường để mình xem là học sinh nước ngoài ấy thì có được financial aid hoặc có cái dạng scholarship nào không. Thì lúc đó ấy là mình mới, tại vì có những cái financial aid nó dành cho dân Mỹ chứ không dành cho dân ngoại quốc. Thế cho nên khi mình tìm xong cái fitting đấy thì mình lại vào website của trường mình sau. Đấy thì để tí nữa xong cái này xong rồi là sẽ mở cái này. So, so college data is a very useful source if you want to find out more about a university. It's very comprehensive. So here we have Stanford, for example. So it'll tell you what Stanford looks for in a high school curriculum. It'll say, you should take 4 units in English, i.e. 4 years. You should take 4 years of math, 3 years of science, etc. It tells you that the SAT is required. You have to get it in by January the 15th. It tells you, it has some contact information. It has all the deadlines. It has the fact that the common application is accepted, and things like the interview, the essay. You have to write an essay. You have 2 letters of recommendation, financial aid, etc. And then it also has how important each factor is. So your academic GPA is very important. Your standardized test is very important. Your class rank, your recommendations, your character, personal qualities, etc. are very important. And then to answer your question, it has here the overall admissions rate. So 5% of however many applicants were admitted. That means it's very, very competitive. Arguably the most competitive school in the country. It has, so the average GPA for admitted freshmen is 4.16. That's on a 4.0 scale. That's the American system. 93% are 3.75 and above. It has your SAT score, so 700 to 790. This means so that means 25%. No, sorry, the middle 50%. So from 20. So basically, the vast majority of people who get into Stanford score between 700 and 790 for math, say, so which is very, very, very competitive.
So yeah, this is, and then we have the ACT, and then it says, so high school class rank, so 95% are in the top 10th of their school, which is crazy. Yeah, so there we go. Yeah, so just, this website is very useful, as is listening. This is For each school, we have them for every school. Yeah. Câu hỏi. Are there any more questions while we open this? No? All right. Yeah. Is there like a limited number of scholarships for schools? Like, according to this, she said, if you're good at sports, you can apply for sports scholarship. If you're great at music, you can apply for music scholarship. So, if you're good at both, you can apply for both. So I think that varies from school to school. So I can't really answer your question, but I think if there's a specific school that you're interested in that offers multiple scholarships, it's worth going on their website and having a look. And if you're unsure, email the school, email their admissions office and ask, look, I'm really into both sports and music. Can I apply for both scholarships? And I think usually you can. Yeah. Are there any special scholarships that happen before in the same school? I mean, like all scholarships are happen at the same time, or there are few of them happen before. Again, this varies from school to school, but I think with most schools they'll have a scholarship deadline. So, and usually a lot of schools, what they do is you'll apply with a regular deadline and then you'll just get given a scholarship. So usually they're all at the same time. Anyone else? Oh yeah. Sorry. Cái này có lẽ là riêng tư một chút thì phải là để gia đình của cháu thì có cơ hội được một chút, tức là trước đây thì cháu học một kinh tế ở Việt Nam, sau đó thì cháu học ở UK và cuối cùng là mình nhảy hết tại USA. Thì tại sao? Tại vì cái hai cái hệ thống giáo dục Europe và Spain thì có cái việc mà muốn gia đình của cháu quyết định học ở Mỹ. Right. So I get asked this in interviews a lot. So, anyways, so I decided to move from the UK to the US halfway through my high school career. So I came as a new junior to a school in California. So things to know about the UK education system. There are two main exams. The first one is GCSEs. You take this at the end of your sophomore year, so that is year 10, and then, or year 11, but it's year 11, but 10th grade. It's complicated. Basically, halfway through your high school career, you take GCSEs, and then you go on and take A-levels, and that's your junior and senior years, your last 2 years of high school. And so for GCSEs, you'll study a lot of subjects, you'll study 10 subjects, but for A-levels, you have to choose 4 subjects to study in depth, only 4, and then usually by senior year, you drop it and you only take 3. So you're not allowed to study any other subjects. And then if you were to go on to university in England, you will only study 1 subject for your entirety of your 3 years. And so for me, I wanted a broader curriculum. I wanted to study a lot of different subjects. I didn't want to drop all my subjects and only study 4. I wanted a curriculum that was fast-paced, that was varied, that was broad. And the other thing is that because of GCSEs and because of A-levels, the UK education system is very much centered on tests. It's all about tests. It's all about standardized tests, big exams. Nothing else matters but tests. And for me, I didn't think that that was an accurate representation of education. I wanted something more than just tests.
And lastly, the other thing is that at a lot of schools in America, they emphasize the fact that you are a person outside of the classroom. They emphasize extracurricular commitment, personal growth, and learning because you really love to learn, not because of the grades. When I was in England, I felt like I was learning just to get an A lot of the time, and I didn't like that. Câu trả lời của chị Minh Thu đó là có 3 lý do chính tại sao chị đã chuyển từ trường của Anh sang trường của Mỹ. Đó là bởi vì trường của Mỹ thì cái hệ thống giáo dục, trường của Anh thì hệ thống giáo dục của nó là họ có 2 bài kiểm tra lớn dành cho những học sinh. Đó là bài kiểm tra GCSE thì nó sẽ xảy ra vào khoảng giữa của những năm cấp 3, khoảng lớp 10, 11. Và bài test A-level thì nó sẽ là vào cuối cái quá trình học cấp 3. Thì theo chị Minh Thu, và cho cái GCSE thì mỗi học sinh sẽ phải kiểm tra khoảng 10 môn. Còn cho A-level thì khoảng 4 môn thôi, và từ 10 môn GCSE thì học sinh đó phải bỏ hết 6 môn còn lại và chỉ tập trung vào 4 môn đó để học để lấy cho A-level. Thì chị Minh Thu nghĩ rằng một cái hệ thống học như vậy thì nó rất là nó tập trung vào một số ít các môn và nó không có đa dạng và nó không có đủ cho chị, bởi vì chị muốn học và biết nhiều môn khác nhau. Và thứ hai nữa là cái hệ thống những cái bài kiểm tra của Anh nó rất là áp lực và giống như học chỉ là để có điểm tốt và để có hoàn thành tốt những cái bài test thôi. Và hệ thống của Mỹ thì theo chị Minh Thu là nó chú trọng hơn rất là nhiều vào những cái hoạt động ngoại khóa và để một con người có thể phát triển toàn diện và học cho cái vì niềm đam mê học tập, nên chị Minh Thu đã chuyển sang học ở Mỹ. Thì tôi là bạn Minh Thu thì xin bổ sung thêm một chút, tức là cái hồi mà thực ra cái lúc mà Minh Thu thi được vào trường của Anh, xong rồi thi được vào cái trường Công Tây là trường rất là tốt. Thế thì cũng nghĩ là thôi yên ổn cho xong đi, tại vì là mọi người cũng biết đấy, tức là thi vào những cái trường nó phức tạp đó. Nào là đủ các thứ phỏng vấn rồi cũng lại là hy sinh rồi là thậm chí là đưa con sang để hẳn cả nguyên ngày ở đấy để họ cho đủ các cái thứ thử thách đủ kiểu. Thế nhưng mà sau khi mà Thu và cũng nghĩ rằng ấy là cái hệ thống tại cái hồi đấy thì thực ra cũng chưa tìm hiểu về hệ thống Mỹ, thì cũng nghĩ là hệ thống Anh ấy thì là một trong những hệ thống tốt nhất của thế giới, và đúng là tốt thật. Họ dạy, giáo viên của họ rất là giỏi, họ dạy tất cả các môn tương đối đều cho đến hết năm lớp 9. Thế đến bắt đầu vào lớp 10, lớp 11, tức là 2 cái năm để mà chuẩn bị thi GCSE ấy, thì lúc đấy là cái biến chuyển trong tâm lý của Minh Thu ấy là cũng tương đối nặng, là bởi vì các chị năm trên ấy thì học nặng quá, học đến nỗi là có lần tôi sang thăm Minh Thu thì thấy có một chị đang nằm lăn ra giường. Minh Thu bảo chị này không biết chị nghĩ làm sao, bây giờ chị học suốt, xong bây giờ chị ngủ suốt mấy ngày liền, con sợ lắm. Tức là thực ra tôi nhận định rằng ấy là ở hệ thống Anh ấy họ ép học ấy thì không khác gì Việt Nam mình, nhưng có một điều rằng họ học cái gì thì thích tán ra học thật, chứ họ không dạy những điều vớ vẩn. Và giáo viên của Anh thì rất là giỏi. Thế thì thật ra học ở lớp 9 đến lớp 9 của Anh là ok, nó chưa có thi cử gì nhiều cả 4 năm, nhưng mà đúng là 4 năm cuối cùng thì nếu mà nói theo đúng Anh, tiếng Anh là nightmare luôn. Tức là lớp 10, lớp 11 là 10 môn, có những đứa không lượng được sức mình thì lấy 12 môn thì đúng là tâm thần luôn thật. Thế thì 10 môn là vừa phải. Hồi đấy các thầy rất là động viên Thu, đặc biệt là có một thầy nhạc ấy, thì thấy dứt khoát Thu đã lấy 10 môn rồi, tại vì nó có 6 môn bắt buộc và nó có 4 môn tự chọn. Thế nhưng thầy nhạc ấy thì thấy dứt khoát, thầy bảo Thu rất đây học nhạc và thầy thuyết phục đủ, thì Thu nể quá thì cũng bảo học 11 môn. Thì tôi bảo với Thu bảo thôi con phải nói no với thầy rồi chứ không có thì ngay quá. Thế thì học 10 môn đấy thì mọi người tưởng tượng là 2 năm trời học mà cứ chú ý về cái môn đấy. Năm đầu tiên ấy thì tức là chỉ luyện thi thôi. Cái năm lớp 10 cũng chỉ thi và năm lớp 11 cũng chỉ luyện thi, rồi đến tháng 12 năm lớp 11 thì thi thử một kỳ y như thi thật. Xong rồi sau đó thì cắm đầu cắm cổ học thì đúng là cũng thấy thương, tức là khi mà bắt đầu vào lớp 10 một cái thì Thu căng thẳng và thấy mất hết cái hứng thú để học, mà chỉ biết là học để lấy điểm A, học để lấy điểm A sao, bởi vì cái trường đấy ấy, thì đến 60% học sinh thi GCSE thì A sao trở lên, không còn trở lên nữa nhưng mà nó là A sao, không tức là nó là 40, nhưng mà nó có cái loại A sao từ bao nhiêu % nữa. Thế thì đâm ra tôi thì cũng sợ lắm rồi, thì cũng may lần đấy là Thu đi sang Mỹ là dựng cái chạy hè. Thế xong rồi sau đó thì mình nghĩ rằng là thế thì tại sao không chuyển sang, bởi vì là Thu thì rất chán chuyện là sau khi học xong lớp 11 một cái thì phải bỏ tất cả
các môn và phải học có bốn môn, mà thực ra thì tôi cũng thấy 4 môn học A-level ấy, nó sâu quá nhiều lúc nó hơi vô ích. Nhất là trừ nếu mà những bạn nào mà định là sau này vào học toán, học lý, học hóa, xong chọn mấy môn đấy thì ok, nhưng mà nếu mà quá sâu 2 năm liền chỉ 4 môn thì đúng là chán thật. Đấy, thì đấy là cái lý do mà Trang nghĩ, bởi vì hệ thống của Mỹ ấy, thì nó mở hơn, nó để cho học sinh tự học nhiều hơn, và thực ra nó rất nghiêng về cái hoạt động cộng đồng, nó rất nghiêng về là khuyến khích con người phát triển một cách toàn diện. Còn đối với học sinh ở Anh thì lên A-level thì chỉ học, tức là cắm đầu cắm cổ từ sáng đến tối, thậm chí chẳng có thời gian làm cái gì, là học như điên như lại, đúng là một đồng học y như thi đại học của mình. Đấy thì đại khái là như vậy. Alright, so should we wrap it up? Yeah. No more any last questions now? Oh, yeah. Can I ask which major did you want to pursue and which are the 4 subjects that you choose for your A-levels? Okay, so I ended up not staying for A-level, but I was originally going to take maths, Latin, chemistry, and this is a long time ago. Maths, Latin, chemistry, and religious studies. But it was random. I don't know how I came up with that, but I declared. I applied for a Spanish major because I've been doing it for a really long time. I really like languages. I think it would be great. I want to travel in later life. A lot of countries, their official language is Spanish. I think that'd be really great. But I don't know. I'm open to doing whatever. I want to study a lot of things. So. Okay, nốt cái này một tí là từ đến giờ qua cái bài nói chuyện của Du ấy thì có thể là các bạn cảm thấy là ở Mỹ chỉ có mấy trường IIT và một số trường top ở liberal arts, nhưng mà thực ra nó có nhiều, rất nhiều. Thì riêng các trường đại học và cao, và kể cả cao đẳng cộng đồng nó đến 6-7 nghìn, và nếu mà bỏ cao đẳng cộng đồng ra ấy, thì nó có độ khoảng như trong US News này thì người ta có gần 1.800 trường. Thế cho nên chúng ta có rất nhiều lựa chọn, chứ không phải là chỉ có chăm vào mấy cái trường mà chúng ta nghe đến suốt ngày như thế. Thế thì ở đây là nếu mà bố mẹ, và chắc cái này phải bố mẹ thôi có trả tiền cho một năm cái đăng ký vào đây, thì mình có thể mình lựa chọn là về khả năng của mình ra làm sao, ví dụ GPA của mình khoảng nào, rồi thì SAT ra làm sao, mình chọn môn gì, và ngoài ra còn có rất nhiều những cái tiêu chí khác mình đưa vào, thì nó sẽ đưa ra cái bảng fitness ở đây là cái nào là hợp với mình nhất. Thế thì thế cho nên là, và do vậy thì là mình có thể, và các bạn vào usnews.com thì được nhớ cái đấy thôi, và sau đó thì đi tiếp vào cái phần về education và có thể đăng ký và để subscribe vào đó. Alright, so thank you very much for coming tonight. Yeah. Oh, my email. Okay, right. I'll take it. Yeah, what's it doing?